okay now. Video too. Yeah, where's the video? Yes, okay, now done. Okay. Oh, Thầy vào rồi nhá. this is the speaker is high up enough. See. There. Okay, that's good. Good job. Better. It's all the way up. Thầy chào tất cả Good mọi morning, người. everybody. Good morning. Good morning, Rinpoche. Oh, Good morning, Good morning, Khenchen. Rinpoche. good Good morning. morning. Yeah, good morning, Julie. Good morning, Patrick. HIธ์Kusi, You, how are you? morning, Evelyn. Good morning, Rinpoche. Jennifer. Very good to see Keep you. winning. Good morning. Anisudrim, good morning. Pet. How is it? Is it cold? Good morning. And Simon, Luan, if you're from Seattle, good morning. Thank If you, you're Rinpoche. I don't know. Rinpoche. And Sandra Kipper, good morning. And see you, iPad. Morning, Hung. DJ PC Hung. Okay, Nguyen. Steve, how are you? Fine, thank you. How are you, Kenshin? Yeah, I think he's Steve Wheeling. Yes, can you hear me? I can't hear. Oh, No, that's him. There's Thao Tan from Vietnam, from Devi from Thank you, Rinpoche. Thank you for teaching us. somewhere. And Thầy đang nhắn tin với các học trò. something. Okay. Mọi người nghe rõ không ạ? Rõ chị ạ, nét căng. Yeah, how many of Rõ, you rõ. from Seattle? Yeah, we have a minute from Seattle. Minute. Seattle. Yeah. Who's the head of the Seattle group from Abu Lama? Oh, me. You are the head. Yeah. Devi, you are the head? Yes. The Seattle group? Yes. I know you before. You always remember my name, Yan Fen. Right now, because on the phone I use Debbie. Let's see, MacBook speaker. MacBook Pro speakers. All right, hello? Hello? Yeah, that sounds better. Can someone speak? Yes, Linda. Okay, good. Hello. Just, we weren't hearing anything for a little bit. Oh, So, excuse me. So you can hear me now. yeah. you. yes, we I can can hear you. hear. Very Okay. clear. So everybody can hear. Yes. Yes. We can all hear. Good. Yes. I see Oscar from Valparaiso. Yes. Yeah. Hi, Khenchen. ¿Cómo estás? Muy bien, Khenchen. Muy Oh. bien, good, fine. Qué bueno. So, yeah, Debbie, you are the leader in Seattle? Yes. Okay. Today is the basically Abu Lama requested. Yes. Đây là Alabama How thỉnh many people giảng. you have in Seattle? Bản giảng này. How many people you have
from Seattle. Thầy đang hỏi là When we have a teaching, tham then gia. lots of people. If we now don't have a teaching, we regularly about 20, 30 people. Okay. Yeah. Okay. So Abu Lama today with Gyaltsen Rinpoche, they blessing the office, so he cannot join us now. Oh, he cannot join that. Yeah, because they Gyaltsen Rinpoche is blessing the house office. Okay. Okay. Yeah. Okay. Sorry about that. No problem. No problem. We have people from Yeah. so many places, you see, from Arizona, from Germany, from Maryland, and from Chile, and from the Orange County. Where else? From Vietnam. Yeah, from Vietnam. Yes. Singapore too. From Singapore, Ong, I think Ong. Yes. Mexico too. Rinpoche. Oh, Su Ling. Oh, wonderful to see you, Su Ling. Yes, thank you, Rinpoche. Thank you. Yeah, what is Happy your to time? see you. Yeah, what is your time? 12 a.m. midnight. Yeah, 12 a.m. midnight. Yeah, thank you, Rinpoche. Thank you very much. Very good to see you. Thank you. Yeah, okay. So today, who's the chant leader? Yes, now maybe first we just say some opening prayers. Bây giờ tụng lời nguyện khai I will kinh. do opening prayers. Yes, please. All mother sentient beings, especially those enemies who hate me, Cầu obstructors mong who tất harm cả me, những bà mẹ and chúng those who sinh, create đặc biệt obstacles những kẻ on my thù path thù to ghét liberation con. and all-knowingness. May Cầu they mong họ experience trải nghiệm hạnh happiness, phúc be và không bao separated giờ from xa suffering. rời. Cầu mong họ trải nghiệm hạnh And phúc xa swiftly rời đau will I khổ. establish them in the state of unsurpassed, perfect, Cầu complete, mong and con precious sẽ thiết Buddhahood. lập họ trong trạng All thái mother tuyệt hảo, sentient toàn beings, vẹn especially those enemies who và vô hate me, song. obstructors who harm me, and those who create obstacles on Cầu my mong path tất to cả những bà liberation mẹ and chúng sinh, những all-knowingness. ai tạo chướng May ngại they cho con experience trên con đường happiness, be giải thoát separated tứ from thản suffering, chi. Cầu and mong họ trải swiftly nghiệm will hạnh phúc I thoát khỏi establish đau them khổ. in the state of unsurpassed, perfect, Cầu complete, mong and con sẽ precious thiết lập Buddhahood. họ trong trạng thái All tuyệt mother hảo, sentient toàn vẹn beings, và especially those vô enemies who song. hate me, Cầu mong tất obstructors cả who những harm bà me, mẹ and chúng those who sinh, create obstacles on my path to liberation and all-knowingness. May they experience happiness, be cầu separated mong from họ trải suffering, nghiệm and hạnh phúc, swiftly will I không bao giờ establish xa them in rời the đau state khổ. of Cầu unsurpassed, mong con sẽ perfect, thiết lập complete, họ and trong precious trạng thái Buddhahood. tuyệt hảo, toàn vẹn và vô Both song. until I achieve enlightenment, I Cho perform tới virtuous khi deeds con with đạt body, được giác speech, and ngộ, mind. Until death, I perform virtuous deeds with body, speech, and mind. con sẽ From thực hành now những until thiện this time hạnh tomorrow, bằng I thân ngữ perform và virtuous tâm. deeds with Từ body, ngày này speech, cho and tới mind. giờ này, In ngày the mai, Buddha, con the sẽ thực Dharma, hành and những the thiện Sangha hạnh most bằng excellent, chân I ngữ, take thân refuge ngữ và until tâm. enlightenment is reached. By the merit of generosity Nương and nơi other Đức good Phật, deeds, giáo pháp và tăng may I đoàn tuyệt attain hảo, Buddhahood for con the nguyện sake quy of cho all tới sentient ngày beings. đạt được quả Bồ đề In the qua Buddha, công the đức bố Dharma, thí and the và những Sangha thiện most hạnh khác. excellent, I take Nguyện con refuge viên until thành quả vị enlightenment Phật is vì reached. lợi lạc của tất By the cả chúng merit of sinh. generosity Nương and nơi other good Đức deeds, Phật, may I giáo pháp attain và tăng Buddhahood đoàn for tuyệt the sake hảo, of all con nguyện sentient quy beings. cho tới ngày In đạt the được quả Buddha, Bồ the đề Dharma, qua and the công đức Sangha bố most thí và excellent, những I thiện take hạnh khác. refuge until Nguyện con enlightenment viên is thành reached. quả vị Phật vì By the lợi lạc merit của of chúng sinh. generosity and other Nương nơi good Đức deeds, Phật, may I giáo attain pháp và tăng Buddhahood đoàn for tuyệt the sake hảo, of all con nguyện sentient quy beings. cho tới ngày đạt được May all quả Bồ mother đề sentient beings, qua công boundless đức as bố the thí sky, và have những thiện happiness hạnh khác. and the Nguyện causes con of viên thành happiness. quả vị Phật vì lợi May lạc they của be chúng sinh. liberated from the Cầu suffering mong tất and the cả những causes bà of mẹ chúng suffering. sinh May vô they biên như never bầu be trời có được separated hạnh from phúc the và happiness nhân của which is hạnh free phúc. from sorrow. Cầu mong họ May được they giải rest thoát khỏi in đau khổ và equanimity, nhân của free khổ. from Cầu attachment mong and họ không bao separation. giờ xa khỏi hạnh phúc, thoát khỏi đau khổ. This ground Cầu is mong họ sprinkled luôn đang with trụ trong bình thường, scented thoát khỏi water and mọi strewn with thiên vị, flowers. bám It's chấp và adorned with sân hận. Meru, the supreme Cúng dường mountain, Mạn Đà the La four ngắn nặng. continents, and the sun and moon. As the Đất Buddha này did, trang I nghiêm hương offer hoa, it. điểm May núi all Cu sentient Si, tứ beings đại bộ attain the châu, mặt happiness trời of và the mặt Buddhahood. trăng. Con To quán the tưởng là lamas who cõi Phật possess và dân cúng Trikaya, dường.
Nguyện I mọi chúng offer sinh the lang outer, thang yên inner, vui and trong cảnh secret thanh offering tịnh này. with my Từ body, chư wealth, đạo and sư all đã hoàn that thiện is tam thân, visible. con Please xin grant cúng me dường the nội supreme tại ngoại tại realization thần vật và enlightenment. chân như, Om cùng với thân Deva thể Dakini tài bảo Rokna và Mandala Praditya vạn pháp Soha. hiện hữu. Xin Whatever hãy ban merit cho I con have những thành gathered tựu through tối thượng. prostrating, offering, Idam Guru confessing, Rana rejoicing, Mandala substituting, and praying. Pradisa For the sake of Soha. the enlightenment of all sentient beings, all this I Xin hãy dedicate. chuyển bánh xe chính pháp của cả ba thừa phù hợp với căn cơ và nguyện vọng của từng chúng Please sinh. turn the wheel of the Dharma. Xin hãy chuyển bánh xe chính pháp. Please turn the wheel of the Dharma of the true vehicles and the practices common to both according to the dispositions and likewise the mental capacity of sentient beings. Cái này anh ấy đọc cái khai kinh của anh ở đâu cho nên không hiểu là cái gì. I don't think I should go out. Okay. Hello, everybody. Thầy gửi lời chào tất cả mọi người. Today, actually, this from Gyaltsen Institute, Abu Lama requested Ở trung tâm của thầy this Khenchen, teaching, tất cả mọi especially to người the people in the Seattle. thuyết That I giảng think he has yêu a group there. khẩn thỉnh cái thuyết giảng này, đặc biệt là mọi người ở Seattle. Topic is about the supplication to the seven taras, Đây là lời khẩn nguyện 7 mẹ hiền composed Tara by Lord Jigdasungkun. do tổ Khenchen Konchog So soạn thảo. there's 7 verses. Tất cả có 7 It's khổ very profound, rất là sâu sắc both in the relative state trong cả and trạng thái absolute state. tương đối lẫn cả trạng thái tuyệt đối. So when we say very profound, as Khi chúng I ta nói mentioned là before, rất là sâu sắc, because our mind is profound, bởi vì tâm trí so của to chúng ta hết sức comprehend là sâu sắc. the mind of the individuals Tâm trí của từng cá nhân. totally. So Buddha taught the teachings Và Đức Phật thuyết to pháp như vậy reveal that. để vén mở. So because the mind is so profound, Bởi vì tâm trí nó rất the là sâu teaching sắc, becomes profound. cho nên thuyết giảng nó trở And nên this rất là is sâu sắc. I say profound teachings Khi because thầy nói là những cái thuyết Lord giảng sâu sắc, Jigdasungkun, bởi vì là tổ he Khenchen attained Konchog Buddhahood, đã đạt được quả vị Phật, complete enlightenment, hoàn not toàn just a đạt great được giác ngộ. scholar, Không not phải đấy just là a một great hạng giả meditator, lớn, không phải là một but he vị attained bậc thầy thiền Buddhahood. lớn, mà người đã đạt So tới quả from vị that Phật. state, Và từ trạng then thái như vậy, as a comprehensive, they taught the teachings. và người với những cái hiểu biết, người đã thuyết Even though pháp. it's just only 7 verses, Bản này chỉ có 7 khổ, within these 7 verses nhưng trong 7 khổ này contains the complete form of the teachings. chứa đựng toàn bộ tất cả những If dạng we của thuyết individually giảng. have the Nếu như nerve chúng ta, từng cá capacity nhân, to capture it, có cái khả năng để and mà if nắm we bắt được don't thuyết have giảng the này, capacity nếu như không có khả năng to understand this, để hiểu, we can just go through vaguely. thì chúng ta chỉ Just đọc some qua, ideas. không có một cái ý So niệm gì về that's cái bản how văn này the cả. teaching is. It is not something, establishing something system, Đây không phải là but để tạo it ra is một a cái hệ thống gì, instruction. mà đây là một chỉ The dẫn, instruction, the reality nature of the samsara, chỉ dẫn and ra the bản reality chất thực nature of tại enlightenment. của luân hồi Buddha. và thực tại của giác ngộ. And these teachings are taught Thuyết giảng này được thuyết primarily we to free from samsara. làm một cách căn bản để có thể thoát khỏi luân hồi.
to free from suffering. Chúng ta ai cũng muốn thoát khỏi khổ We đau. do anything Chúng ta to làm free mọi from cách suffering. để mà thoát khỏi But khổ đau. sometimes we miss the point, Nhưng đôi khi chúng ta and go to the wrong trượt direction và chúng ta đi sai due đường to lack of the wisdom. bởi vì thiếu trí tuệ. So, because everybody is interested to free from suffering. Ai cũng Everybody is mong mỏi interested to giải thoát khỏi khổ đau. see. Ai cũng mong mỏi That's hạnh the- phúc. that's the reality. Đấy là bản chất thực tại. Everybody. Ai cũng như So vậy. here, Buddha's teaching, Ở đây thuyết as giảng của I'm Đức Phật explaining, not as a religion. không phải là ở cái trạng thái tương đối. What that kind of sound come from? Need to reduce that sound. Yeah, because that's Also, bring your file, this mic is still on. Someone is not muted, maybe? okay. Anyway, everybody can hear what I'm talking about? Yes, Now, just yes. last we one can second. hear. Okay, so that's very important, you see. So here, in a very short time, Ở đây trong một cái thời gian I rất try là to ngắn, explain thầy cố gắng để giải thích the purpose of the Buddha's teaching. những cái mục đích của thuyết giảng của It's Đức not Phật. just being a religious person. Đây không phải là như là một cái It's a đạo, being how to have the wisdom mà làm sao to để chúng ta capture, có được cái trí tuệ to để free nắm from bắt, để mà có thể giải cause of thoát suffering. khỏi những cái nhân của khổ đau. Sometimes Đôi khi we do anything, chúng ta làm mọi making cách, a mistake to chúng free ta from suffering. tạo ra một đống And lỗi so lầm we end up để giải thoát within khỏi in luân that hồi. state of suffering. Và chúng ta như vậy chỉ ở trong So cái we trạng thái can't khổ get đau. out of the vicious cycle of the suffering Để thoát ra được because khỏi we cái don't vòng have enough xấu wisdom xa của luân hồi, how chúng ta to không thể, kind bởi of vì chúng ta cut không có through đủ that trí tuệ để boundary. làm sao có thể cắt So bỏ this is và very đi ra important. khỏi được. We get the message. Chúng ta nhận Buddha cái taught thông điệp rất so quan much. trọng. Đức Phật thuyết rất You là see, nhiều giáo We pháp. have so many Buddhist countries all over the world. Chúng ta có rất nhiều đất nước Phật Everyone, giáo trên thế their gian. emphasis, they have their own emphasis, saying this is a real Buddhist teaching. Ai cũng nhấn mạnh đây là bài thuyết giảng thực của Đức Phật. All the Buddhist countries, Tất cả những đất nước mà they Phật convey giáo. that, you see. So that shows how Buddhist teaching Điều này is chỉ ra rằng làm sao những cái so thuyết giảng của Đức Phật complex. nó vô cùng là bao This la, because it's nó rất mentioned là phức our tạp. mind. Và bởi vì cái tâm trí của chúng ta, So every individual has their own way of communication, chúng how ta to ai cũng có see một cái things, cách để mà chúng ta how to do things. giao tiếp, chúng ta And làm sometimes mọi you việc, are nhưng mà off the đôi track. khi thì chúng ta You're trượt not ra so khỏi, much free from the delusion, you know. chúng ta không thoát được khỏi những cái mê So we muội. are the kind of not in the right direction, because off the track. Thậm chí còn Make không sense? đi đúng hướng và trượt ra khỏi cái rãnh nữa. So this new kind of new ways, you know, saying Đây off là the một cái track. cách nói mới, Right tức là track, trượt off the ra khỏi track, cái you rãnh know. phải đi đúng con We đường all try và to trượt have ra the khỏi right cái con track. đường. Chúng But ta cần sometimes phải we đi go đúng, to the off the track. nhưng đôi khi chúng ta lại trượt ra ngoài. Because of the misinformation, you know. Bởi vì chúng ta thiếu những cái thông And tin. then we kind of interpret it in a strange way. Và sau đấy chúng ta And diễn đạt then theo there một are cái so cách many, lạ lùng. way. So as always, I put emphasis, you know, Thầy thường xuyên nhấn mạnh Buddha's teaching tất cả những thuyết is giảng của not Đức a Phật Buddhism. không It's phải là something để dành cho Buddha Phật tử, created. không phải là cái gì Đức Phật tạo ra, But Buddha is the founder of that wisdom. nhưng Đức Phật là người tìm ra được cái trí Buddha tuệ như vậy. found Đức Phật đã tìm the thấy reality, chân nature, lý, bản chất, the thực right tại, track, cái con you know, đường đúng and the complete way.
và một cái con đường hoàn Buddha thiện. found those teachings. Đức Phật đã tìm thấy con đường như vậy, trí tuệ. And that's why I say he was enlightened. Cho nên Đức Phật đã giác ngộ. Giác ngộ có nghĩa là all the ignorance, tất cả những sự vô minh, những cái sự ngu ngốc and all the ignorance, và vô minh, mê muội, uncovered. Tất cả đã được vén mở, tất cả đã được xua tan. Perfectly captured. Và nắm bắt một cách toàn hảo nature of the reality nature. Bản chất thực tại. Therefore, you have heard of so many. Cho nên chúng ta nghe thấy rất nhiều bản chất của luân hồi, luân niết bàn. Sometimes we don't know what that means. Đôi khi chúng ta không biết rằng là what you mean nature of samsara is nirvana. Tại sao bản chất luân hồi lại là niết bàn? Rất là dễ để nói. Nhưng khi thực tế chúng ta trải qua thì chúng ta sẽ thấy là rất là lầm lẫn, rất là khó, bởi vì có rất nhiều những cái bước để phải đi. Chúng ta đôi khi không biết cách để đi như thế nào cả. Và chính vì vậy tổ Khenchen Konchog năm người 35 tuổi, người đã đạt được giác ngộ. When he was 25, he đầu attended tiên, just brief, người he attended năm his 25 guru tuổi, Pamutuba thầy for người đã đạt 32 months. sau Within these 22 32 months, trong he 22 tháng, received the complete lineage người of the Buddha's đã nhận teaching. toàn bộ tất cả những thuyết All giảng the dòng truyền sutra, thừa, Vajrayana systems, kinh điển, hệ thống kinh and the điển, few hệ thống mật things điển that từ vị he thầy received Phakmorupa, from other teachers. và thầy người So nhận từ một số his thầy root khác guru đó nữa. Pamutuba passed away. Sau khi Then he Phakmorupa qua đời, dedicated in the retreat. người hoàn toàn Place hiến called dâng Echung cho nhập Cave. thất ở Echung. There was called Lama Yel. He invited him there. So he Và went có to một the vị thầy retreat tên là Lama for Yel 7 mời người đến years. đó, và người nhập thất ở động Echung 7 năm liền. Just without any kind of elaborated arrangement, very simple. Ở đấy thì Just không có cái gì được sắp đặt đầy đủ cả, mà rất là một cuộc sống đơn giản, chỉ có đủ thức ăn để ăn và điều kiện thì rất là ngặt nghèo. He risked all things. Người mạo hiểm tất cả, totally dedicated. nhưng người đã hoàn toàn hiến dâng. Cho nên người đã ở trong nhập thất 7 năm. Sau 7 năm đó, người 35 tuổi, và rồi người đạt được giác ngộ quả vị Phật. Vào khi đó, người nhận thức được, người trực nhận được chứng được Đức Tara. Bởi vì người đã là một chúng sinh giác ngộ. Cho nên Đức Tara đã thuyết toàn bộ những thuyết giảng tuyệt đối, và người đã nắm được những thuyết giảng này. Và rồi người viết lại đoạn này để khẩn nguyện tới Đức Tara, tán thán tới Đức Tara. Chúng ta đi qua bản văn này. Thầy cố gắng giải thích nhiều nhất như thầy có thể. I'm sure many of you have this Tara 7 supplication to. Ai cũng có biết về cái lời 7 lời khẩn nguyện với Đức Tara. And this is the book that is compiled. There are many other songs. Trong cái cuốn sách mở ra kho tàng sâu sắc thuyết giảng của tổ Khenchen Konchog và Milarepa. Opening the treasure of the profound. Trích từ trong đó ra. So that said, in the unborn Dhamma Dhatu, trong pháp giới vô sinh, the Reverend Mother, nơi mẹ hiền tôn quý Tara an trụ. This you see. So here's missing one, Ma. Ở đây có thiếu một từ. We have Ma Kyawa Mepe Chuying Na. Yum Chuzun Hamon Tamashuk. So Ma is missing here. Ma thiếu ở đây trong tiếng Tạng. I try to put this
because it's my translation with the help of other, the Đây real là translator. bản dịch của thầy I try to với say một this số matter. những cái vị khác, cho It nên looks thầy like đã it thêm doesn't come vào. there so enough good. So he just, just he didn't want to put here. But anyway, in the unborn Dhammadhatu mother, something like mother. Trong pháp giới vô sinh, This, giống như là một cái and gì then người mẹ ở abides the đây, reverend mother, the deity Tara. nơi These mẹ two hiền tôn quý has Tara an very trụ. important point. Hai cái điểm này là điều rất là quan Look trọng. at it. No? And the first one is in the unborn Dhammadhatu mother. Trong pháp giới vô What it's sinh, saying is mẹ hiền, the complete, what you call the original enlightenment. đây là nguồn The căn của giác absolute ngộ, state of the dimension of the enlightenment. đây là cái trạng thái giác ngộ What everybody is supposed to achieve that state. mà bất cứ ai cũng đều phải đạt tới So cái here, trạng thái này. mother. Ở đây người mẹ It means Panchanaparamita. có nghĩa là Panchaparamita, mẹ bát nhã, người đã siêu vượt tất cả những trí tuệ. The transcendental wisdom, Panchanaparamita, the total state of the enlightenment. Người đã đạt được hoàn toàn trạng thái giác ngộ. So like a mother, we call mother. Chúng ta gọi là người mẹ. Example. Chỉ là một ví dụ. When the mother gives birth a child, khi người mẹ sinh ra một đứa con, người mẹ lo lắng cho đứa con này. More than like herself. Lo lắng thậm chí hơn cả bản thân mình. You just see human beings and even animals, you see how much she cares her nhân loại, offspring, rồi những con súc sinh lo lắng cho con của chúng ra sao. Đặc biệt vào cái lúc sinh và sau khi mới sinh ra. She tried to fulfill những người mẹ cố gắng làm cho những đứa trẻ được hài lòng. And then what she does is she takes responsibility. Người mẹ có trách nhiệm education, the quality, dạy những cái phẩm tính cho đứa con. See, basic. Đấy là hai cái điều cơ bản. The wishes of child, see, they can have different, There's some obstacles may arise. Đứa trẻ to dispel the obstacles. Có khi có những cái chướng ngại, người mẹ cố gắng là loại bỏ những cái chướng ngại, loại bỏ tất cả những chướng ngại của đứa trẻ, mang tới cho chúng những cái điều chúng cần thiết. Cherish the child. Rồi người mẹ âu yếm đứa con của mình. In her mind. Trong tâm trí của bà mẹ. I should give the best education to the child. Mình cần phải cho đứa trẻ một cái nền giáo dục tốt nhất để nó trở thành một đứa trẻ tốt. Wisdom giống như vậy, trí tuệ của tất cả chư Phật, mẹ bát nhã, trí tuệ siêu vượt. The wisdom is very important. Trí tuệ rất là quan trọng. The wisdom is the which kind of a mental acute reality nature. Trí tuệ về bản chất thực tại để có mà thể xua tan tất cả những sự mê muội. Which are the great obstacle. Những cái chướng ngại lớn lao nhất cho chúng ta để giải thoát khỏi luân hồi. So that mental obscurations, mental tất cả delusions, những cái che chướng tinh thần, những chướng ngại tinh thần. Those are the only way is the wisdom. Chỉ có một thứ duy nhất là trí tuệ. Trí tuệ này không phải là một vài cái sự hiểu biết mà chúng ta thu thập được, mà such a precise
Trí tuệ này nó hết sức chính xác của một cái tâm trí rất là rõ ràng, sáng suốt, mà chúng ta có thể nhìn thấy trực tiếp những cái nhân của khổ đau, những cái nhân cho yên bình hạnh phúc. So that is the responsibility of the wisdom. Đấy là trí tuệ đã xua tan đi tất cả những cái che chướng. Once you dispelling all the obscurations, khi mà chúng ta xua tan được những cái che chướng như vậy rồi, thì thiết lập được hạnh phúc và yên bình. Then the second wisdom, trí tuệ thứ hai, when you have, khi mà chúng ta đã có trí tuệ như vậy rồi, là tất cả những cái phẩm tính tuyệt vời của những chư vị Bồ Tát, của Đức chư Phật được hoàn thiện, được phát triển. Like say, when you go to this college, university, khi mà chúng ta đến trường trung học, chúng ta đến trường đại học, khi với cái khả năng tinh thần của mình, chúng ta trải qua những cái lớp như vậy, những cái môn khoa học, kinh tế, chính trị, kinh doanh, tất cả những thứ này, những cái môn này chúng ta học thì chúng ta cần phải có một cái khả năng tinh thần, thì cũng giống như vậy ở đây, để đạt được tất cả những cái phẩm tính tuyệt vời của những vị Bồ Tát chư Phật như vậy, chúng ta cũng cần phải có một cái trí tuệ lớn lao, đấy là cái trí tuệ siêu vượt. So there are many layers, you say, Bodhisattva. Có rất là nhiều các cái lớp của Bồ Tát, có 5 con đường, thập địa. But the Buddhahood, thế nhưng mà quả vị Phật is the total, complete state of the enlightenment. So là cái trạng thái tuyệt hảo, tuyệt đối của tất cả, đấy là sự toàn hảo wisdom of the Buddha, của trí tuệ Đức Phật. The mother of the all, cho nên gọi là người mẹ của tất cả trí tuệ. So that one, you see unborn, you see. Và ở đây được nói là vô sinh. They say it's unborn means it's absolute nature. Vô sinh có nghĩa là bản chất tuyệt đối. That which is born is unborn. Cái gì được sinh ra lại gọi là vô sinh. Is unborn. Các con đã bao giờ nghe như In vậy relative, chưa? yes, we have the birth. Trong nghĩa tương đối, đương nhiên là có sự sinh, người mẹ sinh ra đứa con, bông hoa lớn lên, cây nó cũng lớn lên. And this, you see, this all coming up, raising, is all called tất cả đều được khởi lên như vậy, được gọi là sự sinh. Sinh ra của một bông hoa, sự sinh ra của một cái cây. In the relative state, yes. Trong trạng thái tương đối thì đúng như vậy. This all we have. Tất cả những cái gì chúng ta But có. If you investigate carefully, nhưng nếu chúng ta phân tích một cách cẩn thận, how the flower is born, cái bông hoa được sinh ra như thế nào? If you investigate it, nếu như các con phân tích thoroughly, then you cannot find, thì con sẽ không thấy một cái gì tuyệt đối được sinh ra. If you investigate, say, nếu như seed, con phân tích seed is the one cái hạt giống, borns the flower or the tree. Cái hạt giống mà đã sinh ra cái hoa hoặc cái cây. Nhưng nếu như không có những cái nhân duyên khác, ví dụ như 4 yếu tố như đất, nước, độ ẩm, thì cái hạt giống không thể đầy đủ được để thể nào làm cho cái bông hoa, cái cây được sinh ra cả. And without the seed, nếu như không có hạt giống, nếu như những con có những nhân duyên khác đầy đủ, thì đương nhiên sẽ không có sự sinh. Vậy con sẽ không thể nào tìm thấy một cái gì tuyệt đối được gọi là cái sự sinh như vậy. Khi mà con phân tích một cẩn thận thì con sẽ thấy như vậy gọi là vô sinh. Không có một cái thực thể
một cái sự sinh ra thực thể nào So in cả. the relative, yes, there's a birth. Đúng, trong cái trạng thái tương đối So thì that's có. why everything in the relative state Cho nên tất cả bạn hữu đều trong cái trạng thái tương đối thì được gọi là ảo ảnh, giống như một giấc mơ, like a reflection, giống như sự phản chiếu của mặt trăng xuống nước. Just display. Tất cả chỉ là sự thi triển. So that's why it's called the birth which has no real birth. Cho nên cái sự sinh không phải là sự sinh thật, cho nên gọi là vô sinh. So that is what we sometimes call emptiness. Đôi khi chúng ta gọi như vậy là tính không. Empty. Nhưng không phải là chỉ có sự trống. Here emptiness means ở đây tính không có nghĩa là trí tuệ. Tất cả nhận ra được cái sự tuyệt hảo của bản chất tất cả là tính không. Như vậy là vô sinh. So Nagarjuna's text now says very common. Và Neither born from oneself, không phải sinh từ mình, tự nó, không phải sinh ra từ khác, không phải sinh ra của cả hai. Tất cả những cái hoa, những cái cây lớn lên sinh ra đều bởi những nhân và những duyên. So if you deny the relative state of the birth, nếu như các con phủ định cái trạng thái sinh ra trong trạng thái tương đối, thì như vậy con đã rơi vào trạng thái hư không. Thế còn nếu như mà con khẳng định là đấy là một cái gì đó trường tồn, thì con cũng rơi vào tà kiến. Đấy là hai thái cực. The transcendental wisdom. Đây là cái trí tuệ siêu vượt. Unborn dharma, dhatu. Gọi là trạng thái pháp giới vô sinh. Dharma means phenomena. Pháp thì có nghĩa là các vạn pháp. Abiding. Vạn pháp an trụ. Spheres. Không có thoát khỏi những cái sự tạo dựng, không có bờ biên. So that is the absolute state of the enlightened nature. Đấy là trạng thái tuyệt đối. No one has created. Không ai tạo tác ra. For all these phenomena. Đấy là bản chất thực tại của vạn pháp. We realize or dù not realize, chúng ta có nhận ra hay không nhận ra. The total nature by itself. Đấy chính là bản chất của chính nó là như vậy. When you chant, khi các con hát cái lời nguyện về Đức Phật Phổ Hiền, thì tất cả là đều nói về như vậy. But without knowing, nếu như chúng ta không hiểu biết, thì đấy chỉ là những cái lời rất là đẹp đẽ, còn chúng ta không nắm được gì cả. Chúng ta cần phải hiểu ý ở đây muốn nói gì. Abides the reverend mother deity Tara. So Ở đây mẹ hiền an trụ. Mẹ hiền Tara là một chúng sinh giác ngộ, không phải là một cái điều gì mà thần bí cả. Không phải là hiện ra một cách thần bí, mà mẹ Tara là một vị Phật. So through these histories, qua cái lịch sử, bà đã từng bước trải qua cho tới khi bà đạt được tới cái trí tuệ siêu việt, và như vậy là người mẹ của chư Phật. Đấy là Đức Tara. Tổ Trích Tên Sông Cung hoàn toàn đã nhận thức được như vậy. Và từ cái trạng thái chứng ngộ, người đã ca bài ca này, Tara là người mẹ của tất cả chúng sinh, bởi vì bà lo lắng cho tất cả chúng sinh, cho những đứa con vậy. Because she imparts the compassion. Bà là hiện thân của sự bi mẫn.
Không chỉ trí tuệ mà bà còn là hiện thân của lòng bi mẫn. It's called non-referential compassion. Và không có cái sự phân biệt. Non-objectified compassion. Bi mẫn không phân biệt, bi mẫn không đối tượng. Framework of the total wisdom. Trong cái trí tuệ, bi mẫn tỏa ra. The inseparable nature of the wisdom and compassion. Sự bất khả phân của trí tuệ và bi mẫn. Realization of the total emptiness. Đã chứng ngộ hoàn toàn tính không là trí tuệ, và từ đó cái sự bi mẫn chính là cái hương cho cái trí tuệ này. Và từ đó tất cả những cái hoạt hạnh của bà được thi triển không ngừng, không nghỉ. There's no kind of say, now say it's stopped. Không bao giờ dừng lại cả. Her activities are there 24 hours. Hoạt hạnh của bà liên tục 24 giờ để giúp đỡ cho chúng sinh. Và như vậy được gọi là người mẹ. Reverend here in Tibet, saintly we have in KHqədN. Từ trong tiếng Tạng là KHqədN. Saintly. Saintly means perfected. Có nghĩa là người đã toàn hảo loại bỏ tất cả những chướng ngại, loại bỏ tất cả những lầm lỡ. In other words, nói một cách khác, đấy là giới hạnh của bà. Totally kind of say enlightened nature. Trong cái bản chất giác hoàn toàn giác ngộ. Deity. Đấy là bổn tôn trong trạng thái giác ngộ, và bà giải thoát chúng ta. Bà giúp tất cả chúng sinh. Đấy chính là cái hoạt hạnh của bà. Cái hoạt hạnh của bà hướng về thi triển những hoạt hạnh để giải thoát tất cả chúng sinh khỏi luân hồi và đạt được giác ngộ. Để nói như vậy, chúng ta đã hiểu. Và chúng ta sẽ hỏi rằng tại sao bà không làm như vậy cho chúng ta? Tại sao bà không xua cho chúng ta những cái chướng ngại của mình? Lúc đó chúng ta sẽ có tất cả những cái câu hỏi như vậy. We have so much problem in the world. Nhiều người nói rằng chúng con có quá nhiều vấn đề trên thế gian này. And where are the Buddhas, Bodhisattvas? Thế thì chư Phật và chư Bồ Tát ở đâu? Where they're resting, Chư vị an trụ ở đâu? This is a very important point. Đấy là một cái điều rất là quan trọng. Interdependent, you see. Đấy là duyên khởi. Interdependent, that's what is phụ thuộc lẫn nhau là cái điều quan trọng. No right. Nếu như không có bên trái thì sẽ không có bên phải. Right is designated there because they left. Bên phải được nói là bởi vì có bên trái. All the activities of the Buddhas. Cho nên tất cả những cái hoạt hạnh của chư Phật, chúng ta cũng cần phải có những cái nhân duyên. Our condition. Cái nhân duyên của chúng ta, rồi những cái hoạt hạnh của chư Phật khi mà gặp gỡ được cùng nhau thì sẽ không có khó khăn gì cả. Nếu như mà chúng ta lưỡng cho chúng ta thì những cái sự gia trì của chư Phật trực tiếp hay là không trực tiếp, it's incomplete interdependent. Okay. Thì như vậy gọi là nhân duyên nó chưa đầy đủ. Nhân duyên vẫn còn chưa đủ. So, this is very important point. Interdependent. Điều quan trọng là duyên hợp hay duyên khởi hay là phụ thuộc mất nhau. Thậm chí những hành giả thực hành rất lớn lao, khi mà họ có đầy đủ những nhân duyên rồi, thì sự gia hộ của Đức Phật ở đó, thì những hoạt hạnh của Đức Phật ở đó. So we have to make that understanding.
Chúng ta phải hiểu rõ ràng như vậy. Đầu tiên, chúng ta có thuyết giảng, chúng ta phải nghe, quán chiếu, rồi thực hành thiền. I will explain later, see. Thầy sẽ giải thích tiếp So theo. then here, she bestows happiness on all sentient beings, you see. Rồi người ban. That's what I usually mention, you see. Người ban hạnh phúc cho tất cả chúng sinh. Giảng của Đức Phật là dành cho tất cả chúng sinh, không chỉ cho những Phật tử, không chỉ cho những hành giả thực hành kim cương thừa. Teaching is for everything, inclusive. Không cho bất cứ một ai đặc biệt cả. Because Buddha's wisdom, bởi vì trí tuệ Đức Phật lan tỏa khắp. With that compassion, và với lòng bi mẫn của người thì triển, no boundary, không có bờ biên. So that's what it means. She bestows happiness to all sentient beings. Và ở đây cho nên mới nói là người ban hạnh phúc cho tất cả chúng sinh. So sinh. then I request her con xin khẩn cầu người che chở cho con khỏi mọi nỗi sợ hãi. Yeah, Lord Jigdasumgin, he himself attended Buddhahood. Bản thân Tổ Jigdasumgin đã đạt quả vị Phật và người không còn nỗi sợ hãi. Nhưng khi người viết như thế này cho tất cả chúng sinh, từ đây chúng ta cần phải hiểu nỗi sợ hãi. Sợ hãi là đến từ bởi vì chúng ta có những cái bản chấp và bản ngã. We all know, no? I'm sure you have heard of. Chúng ta ai cũng được nghe nói rằng là Phật tử đạo Phật nói rằng là đạo Phật là nói về vô ngã. Đạo Phật tin vào vô ngã. Đạo Phật tin vào nghiệp. Reincarnation. Đạo Phật tin vào sự tái sinh. Something like a Buddhist belief. Đấy giống như là một cái niềm tin của đạo Phật. Đấy là một cái hệ thống niềm tin. Nhưng đấy chính là chân lý chúng ta cần phải hiểu. Không có một cái ngã nào cả. Self is something, ngã là một cái gì chúng ta ôm vào. Holding. Rồi chúng ta giữ. Like unique. Giống như một cái gì độc nhất. Kant says something that nobody can destroy it. Và giống như một thứ gì không ai có thể phá hủy được cả. Con, bản thân con. Do you have that feeling? Con có cái cảm giác con. It's a very sensitive subject. Đấy là một cái chủ đề nó rất là nhạy cảm. Nếu như ai nói một điều gì xấu về con, thì tất cả những cái phiền não của con nó sẽ nổi lên, sân hận, ghét bỏ. Làm sao để có thể bảo vệ được chính mình? Giống như một thứ gì nó tồn tại vĩnh viễn. Cho nên divine soul. Have you heard that? Các con nghe thấy cái từ nói rằng về linh not hồn. only just a relative self, but there's a divine soul. Divine soul. Soul here is self, Và như cái linh hồn này chính là cái ngã, một cái gì nó có thể tồn tại, chúng ta có thể nhìn thấy. Chúng ta thực hành để chúng ta có thể thấy được cái linh hồn của mình. So when you come to the point interdependent, khi các con chạm tới cái phần duyên khởi, tất cả vạn pháp đều là duyên khởi trong trạng thái tương đối, tuyệt đối. Bản chất của chúng đều là sự phụ thuộc lẫn nhau. Bởi vì bản chất phụ thuộc này, cho nên mới dẫn tới được tính không. Emptiness. No, so as you know, tính không như very chúng popular, ta biết. Everybody chants this prayer, Heart Sutra. Ai cũng đọc bát nhã tâm kinh. Sắc tức là không, không tức là sắc. You see, there's no separation. Không có sự phân biệt.
emptiness is not out of the form. So then we say, Tình không không thể nào thoát khỏi được sắc, cho chúng ta có những cái uẩn perception, formation, consciousness. Thức. So this all five skandhas. 5 cái uẩn của chúng ta. Emptiness. Tất cả đều là rỗng so rang. That shows there's no self. Cho nên là không có một cái ngã nào cả. So all the fears, tất cả những cái nỗi sợ hãi đến từ cái sự bám chấp vào cái ngã này của mình. If this happens, what should I do? Nếu như điều này xảy ra, con phải làm gì? Nếu như mà con mất đi một cái gì đó, nếu như chúng ta không nhận thức được tình huống, nếu như chúng ta không nhận thức được vạn hữu đều là phụ thuộc, thì chúng ta sẽ có vô cùng những cái nỗi sợ hãi, sợ mất đi. If this happens, what should I do? Điều này xảy ra, con sẽ phải làm gì đây? Something we feel desperate. Con sẽ cảm thấy thất vọng. In the samsara, everywhere you see, trong luân hồi này, ở bất cứ mọi nơi, không chỉ có đạo Phật hay không đạo Phật, bất cứ niềm tôn giáo nào con theo hoặc là không có tôn giáo, bất cứ văn hóa nào con có, ngôn ngữ nào con nói, con là người có học hay không có học, con là giàu hay người nghèo, bất cứ chúng ta ai cũng có rất nhiều những cái nỗi sợ hãi. So that fear comes from the self-grasping. Cái sự sợ hãi này đến từ cái bám chấp vào bản ngã. So that's why, you know, chính vì vậy, you have to understand các con cần phải hiểu cái bản chất là vô ngã. Even sometimes, you know, see, Dzogchen practitioner, đôi khi những hành giả thực hành Dzogchen Mahamudra, họ có những cái ngã vô cùng là kinh khủng. Con là người thực hành Mahamudra. I practice this high deity, con thực hành những bổn tôn cao cấp, con thực hành những bổn tôn vô cùng quyền năng. Con thực hành tính không with a big ego, với một cái ngã rất là lớn. Và như vậy được gọi là, và các con gọi là Mahamudra. So what's the point? Đấy là cái điểm phải như vậy. Điểm chính. Without realizing, nếu như không có nhận thức được cái điểm này, we try to show I'm a very good Dharma practitioner. Còn cố gắng tỏ ra mình là một người thực hành pháp rất là tốt. All should respect me because I'm tất cả mọi người phải tôn trọng, bởi vì con là một hành giả thực pháp rất là thực hành pháp rất là tốt. Con rất là thanh tịnh. Then there's no space. Rồi sẽ không có khoảng trống cho yên bình thực sự và hạnh phúc thực sự. Because we are underneath the ego. Bởi vì chúng ta nằm dưới cái sự bám chấp vào bản ngã, chúng ta ấn định vào cái bản ngã của mình. Chúng ta cần phải giảm thiểu cái tôi, chúng ta cần phải giảm thiểu cái sự bám chấp vào bản ngã. So that, you know, Bodhisattva's idea, những cái vị Bồ Tát in the Bodhicharya Avatara mentioned, trong cuốn nhập Bồ Tát hạnh nói gì? Chư vị đã hoàn toàn là được giải thoát. Và đặc biệt nói là trong cuốn hãy thay cái bám chấp vào bản ngã của mình bằng Bồ Đề tâm. Thay vì nói rằng con, we sentient beings. Hãy nói rằng là chúng ta, chúng sinh. We're so habituated. Chúng ta quá có cái thói quen. So ingrained. Chúng ta bắt dễ trong những cái thói quen là bám chấp vào cái ngã này rồi. It's just very automatic. It's something real. Chúng ta coi như một cái thứ gì cũng rất là thực. Khi nói rằng là không có ngã thì giống như là một cái gì đó nó không hiện hữu vậy. So, you know, if we cultivate that use the self, chúng ta sử dụng cái tôi thay bằng chúng ta, chúng sinh, thì đấy là tất cả những hành giả thực hành
Kim Cương Phần thực hành đại thừa nói rằng là tất cả những bà mẹ chúng sinh cầu mong tất cả chúng ta, những bà mẹ chúng sinh thay vì cái tôi. Then when we get used to it, khi chúng ta có thói quen như vậy rồi, thì chúng ta sẽ không chỉ lo lắng cho một mình bản thân mình, mà chúng ta sẽ lo cho tất cả những chúng sinh khác. Và như Thầy đã nói rồi, Đức Tara, bà lo lắng cho tất cả những chúng sinh. Đức Phật, người cũng lo cho tất cả những chúng sinh, không phải cho một cá nhân. So there's a fear in the samsara. You can see that all the fear exists in the samsara. Khắp nơi trong luân hồi có những sự nỗi sợ hãi, kinh doanh, chính trị. Trong cuộc sống thường nhật của chúng ta có những loại ốm khác nhau, có những chướng ngại khác nhau. Tất cả vô lượng sự sinh vật hay không phải sinh vật đều có những cái đối mặt với những cái chướng ngại, và rồi chúng ta khổ đau về mặt tinh thần, mà chúng ta bởi vì chúng ta bám chấp vào một cái ngã như vậy. Sometimes when you get sick, khi chúng ta ốm đau, I also got used to this. Thầy cũng thường như vậy. When I was really get sick, khi mà thực tế bị ốm, and we have a lot of fear. Chúng ta có rất nhiều nỗi sợ ở đó, bởi vì mình yêu ái bản thân mình quá, rồi từ đó có những cái nỗi sợ hãi. Cái sợ hãi nó còn lớn hơn cả những cái khổ đau mình đang có, cái nỗi đau mình đang có. Cái nỗi sợ của mình nó còn lớn hơn cả chính cái nỗi đau bởi vì ốm bệnh. Có thể cái nỗi khổ chỉ có một tí, thế nhưng mà cái sự sợ hãi thì vô cùng luôn. Bởi vì chúng ta bám chấp vào cái ngã này. Nếu như chúng ta buông lỏng cái ngã của mình đi, nếu như mà chúng ta thoát khỏi cái sự bám chấp vào cái bản ngã này, thì sẽ có sự vô ý thí, không còn sự sợ hãi. Chúng ta đạt được sự vô ý thí nhờ cái sự buông xả sự bám chấp vào bản ngã, và chúng ta nhận ra là cái ngã này nó hoàn toàn là rỗng rang. Chúng ta cần phải hiểu khi nào mình bám chấp vào bản ngã. Rồi chúng ta làm cho cái ngã của mình nó lớn lên, chúng ta làm cho cái ngã nó trở nên rất là quan trọng. Thậm chí Đức Tara ở trước mặt chúng ta, người cũng không thể làm được gì nhiều cả. Đức Tara nói, thế nào con có khỏe không? Thì con nói con khổ đau. Thì Đức Tara sẽ nói rằng là hãy buông bỏ những cái sự bám chấp của con đi. Còn nếu không thì làm sao Đức Tara có thể làm gì được? Vậy thì khi mà thực hành giáo pháp, cái sự vô minh của chúng ta, vô minh bám chấp vào bằng 5 cái quần, đấy là nền tảng cho cái ngã. Rồi thì bao quanh bởi tất cả những nỗi sợ hãi, những nỗi khổ đau. Dù chúng ta hãy cần phải tạo mọi cái sự nỗ lực để làm sao có thể giải thoát khỏi cái sự bám chấp vào bản ngã của mình. Vậy sự bi mẫn thì luôn luôn được nhấn mạnh và luôn luôn được mọi người mong mỏi. Bi mẫn hướng về tất cả chúng sinh. Và đoạn sau thì sẽ nói, nhưng đầu tiên, xin hãy bảo hộ con, bỏ rơi con khỏi những cái nỗi sợ hãi,
bởi trí tuệ của người. Cái trí tuệ của người làm sao con có thể có được để con có thể thoát khỏi tất cả những nỗi sợ hãi này. Make sense? Có nghĩa See, không? all this, I actually put emphasis to purify our mental afflictions. Chúng ta thầy nhấn mạnh chúng ta phải loại bỏ tất cả những phiền não của mình. Đấy không phải là triết học của Phật giáo. You can say this system, that system, this triết học system. Phật giáo con sẽ học được hệ thống nọ, hệ thống kia. Nhưng điều quan trọng là cái cách chúng ta phải tiếp cận thực tế. Then step by step, rồi từng bước chúng ta mới có được lợi lạc. Con thường kêu ca, con không có nhiều thời gian để học triết học Phật giáo. Nếu như không có đủ thời gian, chúng ta biết được cái gì, chúng ta phải học được cái gì, chúng ta phải hiểu và áp dụng giáo pháp. Chúng ta nhìn vào những cái yếu ớt của tinh thần của chúng ta, những cái phiền não của mình, những cái sự ham dục, những cái sự bám chấp, những cái sự sân hận, tất cả những cái sự tham lam, những cái sự oán giận. Tất cả những xúc tình này phải tịnh hóa. Cả những thuyết giảng chúng ta học hãy đưa vào trong tâm trí của chúng ta để tịnh hóa. Khi mà chúng ta có thể tịnh hóa thì chúng ta sẽ trở nên bớt nhạy cảm hơn. Bớt nhạy cảm hơn. Thì như vậy chúng ta sẽ có yên bình trong tâm trí. Đấy là cái mong mỏi của chúng ta, và đấy là cái điều quan trọng khi mà chúng ta học và thực hành giáo pháp. Và nỗi sợ trong luân hồi, và nỗi sợ trong của A-la-hán và hàng duyên giác thanh văn. Khi chúng ta đạt được pháp thân thì vẫn còn những cái nỗi sợ. Tất cả cần phải tịnh hóa. Cho nên con khẩn cầu người che chở con khỏi mọi nỗi sợ hãi. Là khổ đầu tiên. Nó rất là sâu sắc đúng không? Ta phải hiểu. Bởi vì không hiểu thân này là pháp thân, tâm con bị bao phủ bởi bao phiền não, những phiền não tinh thần. Trong từ Sanskrit gọi là klesha. Without realizing oneself, không nhận ra được bản thân này có cái pháp thân của chư Phật, thì tâm trí của chúng ta bị tràn ngập bởi những phiền não tinh thần. Những mẹ hiền chúng sinh lang thang trong samsara, trong luân hồi, xin hãy che chở họ. Hỡi mẹ hiền tôn quý. Cái này cũng có nghĩa rất là sâu sắc ở đây. So please, we should understand this in this way, Chúng ta cần phải hiểu ở đây. The commentary is there, but here we have, this very mind that we have now. Cái tâm trí mà chúng ta đang có. That itself. Bản thân chính tâm trí này. Đấy là cái sự kết hợp. Đấy là bản chất của tâm trí. Và chính nó chính là cái sự sáng rỡ. Và chính nó là sự rỗng rang, tính không.
Nhưng chúng ta thất bại khi mà chúng ta nắm bắt được cái ngữ nghĩa như vậy. Chúng ta thất bại khi mà chúng ta có thể duy trì trong cái trạng thái như vậy. Thầy biết là rất nhiều người chúng ta nhận được rất nhiều thuyết giảng Mahamudra rồi. Again and again. Nhận đi nhận lại rồi. But still, thế nhưng mà we are not there yet. Chúng ta vẫn chưa ở đó bởi vì chúng ta thất bại khi nhận ra cái điều này. Chúng ta thất bại khi duy trì cái điều này. So that this co-emergent, cái sự co-emerge, hòa nhập này, cái tâm trí của chúng ta nó thi triển, nó không tách biệt với tính không, nó hòa nhập với tính không. Bản chất của nó là sự sáng rỡ, và như vậy thì là pháp thân. And it is right from the beginning. Ngay từ khi ban đầu, nó bản chất nó vốn là thanh tịnh. Now to get the understanding some of this, để mà hiểu được, you have to use some examples. Chúng ta cần phải dùng một vài cái ví dụ ở đây. First, there's a quotation from Karl Vajranet. Đầu tiên là một cái trích dẫn. Buddha said, Đức Phật nói là gì? Beyond the mind itself, there's no Buddha or the sentient beings. Vượt qua tâm trí của all alternative the mind itself, what you call Buddha, and inseparable from Buddha, sentient beings. Vượt qua tất cả tâm trí của Đức Phật và chúng sinh không tách biệt. Và trong đại Uttaratantra có nói rằng là bản chất tâm trí của nó, luận Phật tính, giống như là mật. Unafflicted, say ambrosia. Nó là một cái nước cam lồ không bị ô nhiễm, mật ong. Honey bee has the honey. Ong nó có mật và cái mật này nó vốn là thanh tịnh. Đấy là một cái ví dụ. Chúng ta trong luân hồi giống như những cái con ong rất là hung dữ. Thế nhưng mà ở trong có cái nước cam lồ là mật ong. See, everybody likes their honey. Ai cũng thích mật ong cả. Like honey bee. Nhưng mà không ai thích cái con ong mật một chút nào cả. Khi chúng ta nhìn thấy con ong mật thì lập tức chúng ta phải chạy ngay, nếu không nó sẽ chích. Mà khi mà nghe nói là có mật ong thì ngay lập tức là chúng ta sẽ chạy tới vì thích mật ong. Thì mật ong đó ở trong chúng ta, thì còn chúng ta thì giống như những con ong mật vậy. So what do we need? Vậy chúng ta cần phải gì? Get rid of the honey bee. Chúng ta cần phải loại bỏ cái con ong mật đi để chỉ còn lại thứ mật ong thôi. Very good analogy. Đấy là một cái sự so sánh rất là tuyệt vời. Then in the praise to the Dhamma Dhatu, that's called Chuyên Toba by Maitreya. Trong cái lời khẩn nguyện. It said, water under the ground. Nói rằng là nước ở dưới đất. There's water. Rất sâu dưới đất có nước. Pure. Nước này rất là thanh tịnh. Bản thân nó rất là thanh tịnh. When there's no water, you know there's a không có nước, people go around mọi người to find the water, đi vòng quanh để tìm nước. And there's a machine to check. Rồi họ dùng cái máy để kiểm tra, rồi họ khoan xuống để tìm nước. Nước nằm ở dưới lòng đất. Rồi chúng ta uống cái nước đó, thì chúng ta mới thấy cái nước đó nó tươi mát làm sao. Cái nước đó thật là tươi mát. Còn có được ở cái nước mạch ngầm ở dưới lòng đất. Không có hóa chất. Likewise, và giống như vậy, in this mental affliction, trong giữa những cái phiền não của chúng ta,
awareness. Đấy là cái nhận thức thanh tịnh, Wisdom trí tuệ. is free from all the false. Nó thoát khỏi tất cả những cái lực. This you see in the samsara. Trong luân hồi We are này, in the dualistic state. chúng ta ở trong trạng thái phân biệt nhị nguyên. Like, dislike, right, không wrong. thích, We đúng, have all sai. this you see. Chúng ta nằm trong cái sự phân biệt như vậy. Therefore, we need two parties, you know. Chính vì vậy chúng ta cần phải có hai thân thể. The two parties helps each other criticizing and get Hai to cái do thân thể something khác better, nhau you know. và chỉ trích lẫn That's nhau. two party is the dualistic. Hai cái state, thần you là see. sự nhị nguyên. So in the samsara, one party is very dangerous, you see. Trong luân hồi nếu như In chỉ the có một cái samsara, thân you thể know. thì sẽ rất là nguy hiểm. When you are enlightened, Khi mà chúng ta one đạt party được is giác ngộ excellent. thì một thân thể là tuyệt vời. Because there's no mistake. Bởi vì không có Always sự sai nothing lầm, but good. luôn luôn là But làm in điều the tốt. samsara, Thế còn one trong party, luân hồi, if that một party thân makes thể a mistake, it's a thì mess, luôn you luôn know. có những cái Nobody sai can lầm. do anything. So in the samsara, two party is good. Vậy trong luân hồi nếu như có They hai cái fight thân each thể other and thì then sẽ tốt get hơn. done something better, Hai you cái know. thân thể nó sẽ đánh nhau và nó sẽ tranh luận với nhau. So within this, in the mass of the mental afflictions, Trong cái, there's những such cái a tất cả những cái pure phiền não như vậy thì có cái nhận thức thanh tịnh, clear, rõ ràng, free from all this stands. thoát khỏi tất cả những cái vết nhơ như vậy. Then in the some Buddha Tantra text said, Trong một vài các cái Buddha is mật within điển nói in. rằng là Đức Phật ở bên You trong. cannot find Buddha from outside of you. Chúng ta không thể tìm được Đức Phật ở bên ngoài. But because of the ignorance, Nhưng bởi vì sự vô minh, or obscured by the ignorance, hoặc là chúng we ta don't bị vô minh realize Buddha che is chướng, within. để chúng ta không nhận That's ra why được you Đức see Phật ở bên trong. all the teachings Tất cả những cái thuyết giảng tell của you Đức Phật how to meditate. thì You nói cho sit. con làm thế nào You để have to thiền. realize. Con cần phải nhận Meditate. thức ra thì bằng cái thiền. No? When you say prayers, I Khi say chúng ta prayer to đọc những cái reborn lời in the nguyện Gyaltsen để Pure có Land, thể tái somewhere sinh ở cõi else. tịnh We độ don't know. Devachan, Somewhere in the cõi Tây West, phương, Pure một Land, nơi nào Buddha đó chúng ta Amitabha không Pure biết Land. ở phương Tây, Or in the Eastern Buddha Pure Land, the Northern Pure Land, you know. hoặc là cõi tịnh độ It's the ở phương duality. Đông, phương Bắc. See. Then when you instruct, Thế khi mà our mind, chúng ta chỉ dẫn tâm trí của you mình, have to purify your mind, con cloud the cần mind, you have phải to tịnh dispel. hóa cái always tâm instruct trí you, của mình. Thế nhưng just mà sit down, meditate. We'll never tell you go there and there for enlightenment. chúng ta cần You phải see? ngồi xuống và thiền. Những Make cái chỉ sense? dẫn không nói cho chúng ta là phải đi So nơi this is này, how nơi kia, important the mà teaching ngồi is. xuống để thiền. Đấy là cái điều quan trọng của thuyết giảng. We don't realize Chúng ta Dhammakaya is within không us. nhận ra được pháp thân ở So trong mình. I'm so poor, Con thật là khốn inferior. khổ, con I'm sợ so hãi, stupid, con thật là ngu ngốc. and such a great enlightened master. Rồi những And cái you bậc know, thầy giác ngộ we cao, always look down ourselves chúng ta luôn luôn coi thường bản thân mình, without inspiration. không có một cái Then sự there khuyến comes khích somebody, mình you gì know, cả. dominates you, and then enslave you. So Rồi you chúng are ta inferior, you know. bị làm nô lệ bởi You are người some khác, sort of bị being, sai but sự you bởi are người nothing khác. but Rồi chúng ta inferior, sẽ you know. có những nỗi Then sợ hãi, it chả có becomes, gì it comes ngoài the slave nỗi system sợ come hãi. here. Và như vậy thì được gọi là trở thành nô lệ ở When this đây. great teacher, Những bậc thầy enlightened lớn, masters, những bậc thầy đã giác will ngộ, never do that. không bao giờ chư vị làm như vậy cả. You have the same opportunity that I have. Con có cùng cơ hội như chúng In ta có. reality, your nature and my nature are no Bản chất different. của con và của ta chả có gì khác biệt But you have cả. to wake up. Nhưng con phải tỉnh dậy đi. Say, Buddha nature. Phật tính. That's why if you read the jewel ornament Nếu of như chúng ta liberation, đọc pháp bảo của sự giải thoát
Chương đầu tiên nói về Phật tính. See, that's why Gampopa's followers Tại sao học highly trò accomplished của Gampopa đều là những disciples. hành giả thành tựu lớn? Because he inspired Bởi vì người all his truyền cho tất disciples, cả những học trò của mình, even khuyến khích very học trò của stupid. mình, thậm chí những người But rất là ngu ngốc. Gampopa never looked down to that stupid Không bao giờ person. Gampopa He accepts, khinh thường brings up, những cái học trò you như vậy, sit, mà người làm cho I những will học teach trò you, như vậy you can có make thể it, you can do it. tiến lên, con có thể làm được, All have con become sẽ làm. such a great practitioner. Và You rồi tất see, cả đều trở thành những hành giả thực hành lớn. it's very important for us. Điều này quan trọng We cho should chúng ta. inspire Chúng ta cần phải ourselves. khuyến khích chính bản thân mình. That's why Lord Jesus has said, Và chính everybody vì has vậy, the Buddha Tổ nature. Khenchen Konchog nói là ai cũng có Phật tính. But we are so ignorant Nhưng to chúng ta quá acknowledge vô that. minh để mà nhận ra We như vậy. become so stupid. Chúng ta trở nên to hết see sức that. ngu xuẩn để nhận ra điều này. So, you know, so this is how first you have to reflect to yourself. Đầu tiên các con phải Meditate quán to chiếu yourself. bản mình, thiền I về have bản the thân mình. precious human life. Con That's đã why có in đời sống làm the người Jewel chân Ornament quý of rồi. Liberation, in Trong the cuốn Phước first Bảo của sự giải six thoát, topics what's mentioned, còn nói về 5 cái điểm đầu primary tiên. Buddha nature. Đầu tiên là Phật tính. Buddha nature is the primary cause. Đấy là cái nhân cơ bản. And precious human life Rồi đời is sống the làm condition. người chân quý là cái nhân And duyên. the spiritual master Rồi is the bậc thầy tâm contributory linh cause. là những cái là nhân chính yếu. And the teaching is the construction and the Và instruction. chỉ thuyết giảng The là chỉ method dẫn. is the instruction. Phương tiện là chỉ dẫn. Then from there you become Buddha. Rồi And từ then đó con trở manifest thành Phật. all the activities Rồi effortlessly. tất cả những cái hoạt hạnh của con sẽ thi triển không cần So dụng công. I say Jewel Ornament of Liberation, the Thầy book nói is pháp bảo của sự giải thoát written by enlightened master được viết bởi một bậc who thầy has giác ngộ, every excellent qualities. có những cái phẩm to write tính that tuyệt book. vời đã viết ra cuốn sách này. And we are so fortunate to have that book. Chúng ta thật may It's mắn not just khi đã written viết out quyển of sách này. intellectual Không phải là một who cái collected sự thông minh lot gì of cả informations để thu thập and toàn bộ write something. thông tin và rồi viết ra making some interesting stories. những cái Not câu that chuyện thú vị. Gampopa wrote Không đúng như vậy, at the point. mà Gampopa viết từ trong cái trạng thái chứng ngộ của Making mình, a complete causes condition. viết One ra khi individual mà to free from có samsara. đầy đủ những cái nhân và So duyên that's why I để said, cho một người có so thể giải thoát khỏi that's luân why I hồi. encourage you to read Cho nên that book thầy and khuyến khích tất study, cả các practice, con and học very và important đọc to thực understand hành the point. theo cuốn sách này rất là If dễ you để don't mà know the hiểu. points, Khi các con đã then we hiểu được don't những know. điểm See, như vậy everything looks similar. thì Nothing con is sẽ something. thấy Nothing tất is cả đều giống như special. nhau, All chẳng có looks gì đặc similar. biệt cả, No. tất cả đều là tương đồng. So this, see, so here saying this, you know, just example. It said Ở đây là một the cái ví Buddha. dụ. We have the Buddha nature. We Chúng don't ta recognize it. có Phật tính, That chúng ta cần is phải like nhận ra, example. giống như cái ví dụ Very poor family. cái gia đình rất là nghèo, No, has a small hut on the ground. họ có một cái Even nhà not nhỏ enough have a food eat today. và thậm chí không có đủ thức So ăn để poor. ăn. Họ rất là nghèo nàn. And there's a miner Rồi có một cái người thợ who mỏ, understand all this system of the jewels and gems, you know. người mà biết rất rõ And về cái recognize ngọc underneath rồi that châu báu, person thì họ biết rằng là ở dưới has cái a nền nhà của gia endless đình này treasure. có một cái kho tàng. And he or she comes there, introduce. Rồi You họ dig đến under và your ground. chỉ cho gia You đình have này such a phải đào cái nền đất lên treasure, và nói rằng là ở jewels. dưới đó là một cái kho So tàng. that person makes an effort and Và dig người the này ground nỗ lực and đào find và cuối cùng all thấy the được jewels. tất cả những cái châu báu ở dưới đó. And then he said, I become so rich Và now người này nói, because I ôi bây found giờ this mình đã treasury. trở nên rất là giàu có vì mình tìm được cái He kho has tàng not này. realized how rich he was. Và người này cũng không thể nhận ra được All rằng his là life he felt mình I'm giàu so như thế nào. poor.
I have no food, no clothes. Mà trước đó thì What should I eat today, không có thức tomorrow? ăn, So ngày I hôm nay always làm felt gì, like ngày that. mai làm gì. So we sentient beings are like this. Chúng sinh giống We như have vậy. not realized how Chúng much ta treasure we không have nhận ra within được us. những cái kho tàng mà chúng ta có. Chúng ta I'm suffering so much. luôn luôn kêu ca là mình From khổ here, đau where quá should I nhiều. go? Từ đây con phải I đi đâu? don't have enough this, Con that. không có đủ cái này, con không có đủ cái kia. And then all these mental afflictions. Rồi những cái phiền não của chúng ta. We are so stressed. Chúng ta quá căng thẳng, chúng ta khổ đau. There's no real peace and happiness. Không có hạnh phúc và yên bình thực sự. So much. Without realizing Buddha nature không nhận is ra within được us. rằng Phật tính So ở we bên trong need mình. This kind of wisdom. Chúng ta thiếu cái trí tuệ như vậy. Now you say this is first of all you see this is very hidden subject. Đây là một cái chủ đề. Our ordinary mind. Cái tâm trí thế tục của chúng ta rất khó để nhận ra được. Cho dù chúng ta được học hành rất là tuyệt vời, chúng ta cũng không nhận ra được. Người rất là giàu cũng không thể nhận ra được. Chúng ta cần phải hiểu từ một điều rất là đơn giản. Nhìn xung quanh tất cả thế gian này, nhân loại, phi nhân loại, như súc sinh, những cái con côn trùng nhỏ, những con muỗi, những con bướm, the sea mammal in the ocean there's some small teeny insects. Trong đại dương có những cái con sinh vật rất là nhỏ. Don't like suffering. Chúng ta chả ai thích khổ đau cả. If there comes some little danger in their life, they run away. You see. Khi mà có bất cứ nguy hiểm nào đến gần, tất cả chạy xa. Ai cũng không muốn khổ đau. Con không thích cái nỗi khổ đau này. This is nothing to your belief system. Cái điều này nó không phải là một cái hệ thống niềm tin. Whatever religion you believe doesn't matter. Dù tôn giáo nào con theo không quan trọng, văn hóa nào của con cũng không quan trọng, siêu vượt tất cả những sự khác biệt, mà đơn giản con không muốn khổ đau. Con chỉ muốn thoát ra khỏi khổ đau, dù lớn hay nhỏ. Everybody desire peace and happiness. Và rồi ai cũng mong mỏi khát khao hạnh phúc yên bình. Thậm chí một cái người thô lỗ nhất ruthless person also desire for peace and cũng mong mỏi happiness. hạnh phúc và yên bình. So look at this. Hãy nhìn vào cái điểm như vậy. Now how you can say this? Bây giờ các con có thể how you nói. can explain about this? Con có thể giải thích nhiều như thế nào về điều này? Make sense? Look at this. The only is we can understand because the Buddha nature. Điều mà chúng ta có thể hiểu được là bởi vì chúng ta có Phật tính. Bản thân của Phật tính là hoàn toàn yên bình. Total joy. Hoàn toàn là an vui. Is unafflicted. Là sự không ô nhiễm. Because of that. Và bởi vì vậy, no matter how stupid we are, cho dù chúng ta có ngu xuẩn đến đâu đi chăng nữa, một cái nỗi nhục đau nhỏ đến về thể xác hay tinh thần, just immediate reaction, lập tức chúng ta phản ứng. Chúng ta muốn tránh xa khỏi cái nỗi khổ đau như vậy. Estrange. Estrange, you know the word estrange? What's that mean? Estrange. You want to be distant from that. Con muốn tránh xa ra. Con muốn tránh ra khỏi cái nỗi khổ đau. Bởi vì là nó không phù hợp với cả cái Phật tính của con. Cái nỗi khổ đau như vậy. As soon as when there says even some afflicted peace. Thậm chí một cái an vui mà ô nhiễm,
con cũng thấy nó rất là tuyệt vời. No matter how much happiness you have, Dù có bao nhiêu you hạnh phúc never con có, satisfy. con cũng không bao giờ thấy đủ Because cả. you have not actualized the total nature of the Buddha nature. Bởi vì con không hiện thực được quả vị Phật. No. When you become Buddha, Khi con trở thành Phật, then the perfection of the peace and happiness. thì sự yên bình, hạnh phúc tuyệt hảo sẽ có. Make sense? So these are the very important point. Đấy là cái điều quan trọng tại sao chúng ta cần học và thực hành thuyết giảng của Đức Phật. Đấy không phải là một thứ tôn giáo, không phải một hệ thống niềm tin. Đấy là cái cách làm sao chúng ta có thoát khỏi khổ đau, làm sao chúng ta nhận ra được bản chất chân như nó vẫn là. So that's why I say we have the Buddha nature. Chúng ta có Phật tính. Now say how it was cured, you see, without realizing oneself không as nhận ra được thân này là pháp thân. Ignorance. What happened was, you see, as soon as when we have this 5 aggregates, this khi mà chúng ta có 5 uẩn này, sắc, then there is, you see, thân, we have this self-grasping. Khi mà chúng ta có sự bám chấp vào bản ngã, rồi những cái tâm thức, then there are how many? There are 5 consciousness. Có 5 tâm thức. The eye consciousness, nhãn thức, ear consciousness, nhĩ thức, nose consciousness, the tongue consciousness, body consciousness. Tâm thức và thức của thân thể. 5 consciousnesses, cái thức này, they project the 5 nó phản chiếu object. 5 cái cảnh trần. Form, the eyes consciousness, mắt, the object cái is the form, nhĩ thức thì sound, nó bắt lấy một cái smell, cái tướng dạng, rồi thì âm thanh, rồi thì mùi vị, rồi thì xúc giác, rồi thân thể. Is the main one that these 5 consciousnesses, when they experience these relation to these 5 objects, give the message to the mind. Rồi truyền lại cái thông điệp cho cái tâm trí. The mental consciousness, rồi cái thức tinh thần sẽ trở thành là con thích, con không thích. And then there comes the the afflicted consciousness. Rồi những cái tâm thức ô nhiễm. There is this estimation, the self-grasping. Bởi vì bản chất và bản ngã, con thích hay không thích. And then they call this alaya, stored consciousness. Rồi alaya thức là nơi để lưu giữ consciousnesses. Then they play such an important role. Rồi chúng giữ những cái vai trò quan trọng. And it obscures to see the Buddha nature. Và che chướng để chúng ta không nhận ra được cái Phật tính của mình. Because the consciousness, mental consciousness, give the message to the afflicted consciousness, holding the eye. Nó giữ một cái ngã, rồi tất cả những cái sự vô minh, sân hận, ghét bỏ, tất cả những cái thói quen này, nó được lưu giữ vào trong alaya thức. So they play around within the samsara. Rồi chúng cứ chơi vòng quanh như vậy trong luân hồi. This is a very important point why we are wandering in the samsara. Và đấy là lý do tại sao chúng ta cứ luẩn quẩn trong cái vòng luân hồi này. Then this outside you see.
Rồi bên ngoài all these things, manifestation usually forms. tất cả It's những like a cái magic show. những cái tướng dạng chúng ta nhìn thấy The chỉ như là một magicians cái trình have diễn the ảo thuật. wine, the tricks, all this, then Cái they nhà ảo display thuật thì họ biết all rằng đấy different là tất things. You cả những see. cái trò mánh khóe của họ. So in the samsara, all these causes and Trong conditions, tất mental cả trong luân hồi, afflictions, they tất cả display những cái nhân duyên, all these causes cả and conditions. Then những we cái see nhân duyên things as real. No? thì vạn hữu thi triển, chúng ta coi như Actually, đó it's là just a thực, magic show. nhưng mà đó cũng như là một cái trò That's ảo why in thuật the vậy. Mahamudra, Và and the chính vì vậy Dzogchen, tại you can sao find Mahamudra hay Dzogchen lot of chúng ta analogies, examples. có rất It's nhiều like những a cái ví dụ cloud. nói You rằng see, giống như bầu it's like trời, what the ocean's wave. giống như là những cái It's like con a sóng trên đạo mirage. Have you heard of xưa. those? Tất cả See, những cái này we have to understand. This chúng ta cần phải everything hiểu. is nothing but magic Vạn show. hữu đều chả là cái gì ngoài những cái màn But trình we diễn ảo still thuật. we don't realize Còn that chúng this ta không magic nhận show ra is something cái màn unreal. ảo thuật này, But what chúng we ta coi see rằng is đó something như là một real, cái gì you know. thực tồn tại. So in the Lord Jesus song, you find is another song, Song Dom, you Có một see. cái bài hát khác của tổ Khenchen Konchog. The phantom man crosses the mirage river, you know. Nói về một người vượt You qua see, cái dòng sông ảo the ảnh. barren woman's son plays the Gandharva's music, you see. Rồi những cái người chơi những cái The nhạc dream cụ bee sips trong the nectar of the sky flowers, you rồi see. nằm mơ Very beautiful những poem, you know. những cái giấc mơ cam lồ, những cái hoa cam lồ, và So như vậy rất beautiful, là đẹp. Những but cái you điều nó look rất at là it đẹp đẽ. carefully, Khi it's chúng ta nhìn vào cẩn thận just like that, no? thì tất cả Just display chỉ là cái sự trình from diễn. nothing, dissolves into nothing. Chúng xuất hiện That's why chẳng in the từ đâu Vajrayana cả, practitioners, rồi who hòa you tan practice cũng like chẳng vào đâu Tara, cả. Chenrezig, any, Ta thực hành first you Tara, rise all this Chenrezig from within đầu tiên emptiness. khi chúng ta khởi lên từ trong tính không. Om Sobawa Shuddha Sarva Om Dhamma Sobawa Sudha Sava Sudha Sorawa From Sudoham. within emptiness Từ manifests trong lot tính of không, flower, all rồi đài things, sen and hiện ra, rồi deity, vân and vân vân chanting vân. mantra, all this. Rồi chúng ta tụng After những the câu minh session, chú. then all Sau visual cuối cùng, emptiness, you tất see, cả lại hòa tan vào tính không. it's to realize that nature. Chúng ta cần phải nhận ra cái bản chất như Nothing vậy. different. Không có gì khác biệt cả. But we are so confused about Nhưng this. bởi vì chúng ta quá lầm lẫn, Without realizing. chúng ta không nhận ra được. Because of the confusion. Bởi vì cái So sự again lầm in the lẫn Jewel Ornament of Liberation, trong right at the cuốn beginning, Pháp introduction, bảo you sự see, giải thoát ngay từ đầu đã nói all the phenomena are there's two. tất cả vạn Relative pháp and có absolute. hai trạng thái tương đối và Relative tuyệt state, đối. you see, Ở trong trạng thái tương đối, the relative truth, the nature is emptiness. bản chất But the là mental rỗng formation sang. is confusion. Thế nhưng mà The tinh thần characteristics of thì là that sự mê is muội, suffering. lầm lẫn, và như vậy thì sẽ See. đem tới khổ đau. So this is very important. So no, Đấy là everything những is cái điểm just rất play là quan of the trọng. magic. Tất cả chỉ Through là những our cái trò ignorance, ảo thuật mental của sự afflictions, all this. vô minh của mình, tất cả từ tinh thần của chúng ta. So in mental afflictions Phiền and não the tinh karma. thần, nghiệp, And from that karma, then từ comes nghiệp the này result. đem đến những effect. cái quả. So that effect is the cause. The effect is caused from the cause. Và cái quả này nó And đến that bởi cause nhân. is created by the mental afflictions. Và nhân thì là do So những it's phiền não three tinh thần cycles. nó tạo ra. Và như vậy And cái that vòng three luẩn quẩn, cycle, if you và ba cái vòng luẩn expand quẩn như further, vậy, nếu như so con 12 phát triển interdependent. xa ra thì sẽ có thập nhị nhân duyên. You know those 12 interdependence, you see. Ai cũng biết First, về thập nhị ignorance. nhân duyên. Đầu tiên là vô minh. Then from that ignorance, mental formation. Rồi từ vô Creating minh all the causes. hành, chúng ta tạo ra tất cả những And cái then nhân. plant the seed on the consciousness. Rồi chúng ta trồng nên cái hạt According to của thức. that cause,
they plant in the seed of the seed planted in the consciousness. Rồi cái hạt giống của tâm thức nó tạo ra, rồi chúng ta vào trong cái thai mẹ. Increasing field means this, six increasing field, you see. Rồi có sáu lục nhập. So that now say the eye, ear, nose, tongue, body, mental, mũi, thân, thể, consciousness, as I mentioned. Then that reflects to the lục căn bắt đầu tiếp xúc với 6 cái bên ngoài. Sound, smell, odor, taste, body, and the dharma, sắc, the mind. thanh, hương, vị, and there các comes pháp. the feeling. Và như vậy thì bắt đầu đến những cái Feeling cảm xúc. good, not good, neutral, all these Bắt đầu things. thấy thích, không When tốt, there's feeling không good, tốt và trung there comes gian. attachment. Khi mà có tốt thì sẽ thấy When bám there's chấp. attachment, there's a craving. Khi mà có bám chấp thì có bà Physical, luyến you ái. see, feeling, attachment, craving, lamba, sorwa, seba, lamba. Then it becomes existence. Và như vậy thì sẽ tạo đến sự sinh, sự tồn tại và đến sinh. Is the beginning of all the suffering and the samsara in your life. Sinh thì là tất cả những cái khổ đau trong luân hồi bắt đầu. Then we age. Rồi chúng ta già. Then we get sick. Rồi chúng ta ốm. Then we die. You see. Rồi chúng ta chết. If you are not born, this will not happen. We complain so much about my sickness. Thì không có điều này xảy ra. Chúng ta kêu ca về già, về bệnh, nhưng với tất cả là bởi vì sự sinh. So then, aging, from there comes death generally, you know, and then cycles, rebirth. Già đi, rồi tiếp theo lại đi tái sinh. Đấy là một cái vòng luẩn quẩn luân hồi là bắt đầu như vậy. So as I earlier mentioned, the wisdom is so important. Trí tuệ thầy nói rồi rất là quan trọng. Khi chúng ta có cái trí tuệ như vậy, then you can see how we wander into samsara. Chúng ta sẽ thấy làm sao mình lang thang trong luân hồi. And uproot the ignorance. Và loại bỏ những cái vô minh của mình. Khi mà vô minh được loại bỏ tận căn, mental formation thì những cái hình thành tinh thần sẽ được dừng lại. Thì 12 cái thập nhị nhân duyên này nó sẽ đảo ngược lại. Chúng ta sẽ đảo ngược lại được luân hồi trở thành niết bàn. So this is something that we cannot achieve through saying prayers. Chúng ta không thể chỉ đạt được như vậy đạt bằng những lời nguyện cầu mong con đạt được giác ngộ, cầu mong con đạt được giác ngộ. Như vậy thì sẽ không thể nào xảy đến được đâu. Nếu như điều đấy xảy ra thì Đức Phật đã không phải thuyết giảng cho chúng ta, và điều này không thể nào xảy ra được. Chúng ta cần phải có một cái cách tiếp cận thực tế. Chúng ta cần phải thực hành làm sao làm được như vậy. So in the samsara, you see, trong cái luân hồi này, các con thấy đó, thuyết giảng này nó rất là sâu sắc. Then you see in the human realm, trong cái cõi nhân loại, we are suffering, you see. Chúng ta khổ đau. Birth, suffering at the time of birth. Vào cái lúc sinh ra. And then suffering of aging, you see now. Rồi khổ đau của già đi. Now I'm aging, you know. I thầy cannot see già đi, very clearly. Thầy không nhìn được rõ. I cannot hear clearly. Thầy không nghe được tốt. And my memory is losing. Rồi mất đi trí nhớ. I become very clumsy doing things. Thầy sẽ thấy rất là vụng về khi làm mọi việc. You see? Everybody, this is not just only Buddhists or monks or lay people. Không chỉ có người bình thường hay là người xuất gia, mà ai cũng như nhau cả. Không chỉ có Phật tử hay là không Phật tử, mà ai cũng giống nhau phải trải qua như vậy. There's so much suffering there, you see, no? Có vô cùng nhiều khổ đau khi già đi. As you see, rồi ốm. As I mentioned all the time, thầy nói nhiều lần in the West we have designed, there's such a design, retirement. Chúng ta ở phương Tây hay có một cái ham muốn, và lúc về hưu chúng ta tốn rất là nhiều tiền. You work whole your life, còn làm việc cả and đời then you have mình. to pay all your
collection at the retirement. Rồi lúc về hưu thì phải trả tất cả. There's so many retirement companies, you know, they will. Có rất nhiều các cái công ty họ cố gắng bán cái bảo hiểm và nói rằng cái này là cái này tốt nhất, cái này tốt nhất. When you really need it, và con thực nói rằng là con thực cần. Your payment doesn't cover this, that. Và con phải trả tiền. Và con sẽ thấy rằng là khi mà con trả như thế này thì cái phần này, cái bảo hiểm nó sẽ không đủ. So this is the suffering of sickness. Và như vậy thì là cái sự sợ hãi của ốm đau, khổ đau bởi vì là ốm bệnh. Retirement you have bao nhiêu khi mà con về hưu, con cần dù có bảo hiểm, có trả cho con tất cả, nhưng mà cuối cùng rồi con cũng sẽ phải chết. This all suffering in the samsara. Đấy là những cái nỗi khổ đau của luân hồi, không chỉ một vài cá nhân mà tất cả những chúng sinh ở trong luân hồi, thậm chí những con súc sinh khi chúng già đi chúng đau khổ như thế nào. Những con chó, chó của chúng ta rất là già. You kill it actually, you know. It's actually that doesn't help really. It's for your convenience. We killed the dog. Và bởi vì cái lỗi lạc của chúng ta đã giết con chó và gọi là như vậy là cái chết nhân đạo. Your cat, your dog, you see, look at con these chó, things. Con mèo của các con. Everybody's still going through this. That's why ai cũng phải trải qua như vậy. Cho nên thầy nói là thuyết giảng của Đức Phật không phải là một tôn giáo, không phải là một cái vấn đề về văn hóa. Đội những cái mũ thật to, ngồi trên cái ngai tòa thật cao, rồi có những cái lọng, những cái ô. Tất cả những cái nghi lễ, đấy chỉ là đấy mới là văn hóa. Đấy không phải là đạo Phật. Thực giảng của thuyết giảng là 4 tướng diệu đế, là Bồ Đề tâm, là tính không. This is every individual's interest. Từng chúng sinh một cũng mong mỏi có được cái trí tuệ. Và chúng ta mong mỏi làm sao có thể truyền đạt được những cái thuyết giảng này với tất cả mọi người, để cho tất cả ai cũng có lợi lạc. Không chỉ là đây là một cái hệ thống niềm tin, mà nghiệp nó là một cái thực tế, một cái chân lý. Tất cả mọi vạn hữu đều nằm trong cái luật nhân quả cả. Tất cả đều vận hành trong luật nhân quả. Và ngày nay những cái nhà khoa học họ làm việc rất là cố gắng để mà tạo ra một số cái nhân, những cái vaccine. Họ làm như thế nào để làm ra được cái vaccine? Experiment a lot of things to try to come together, something create a cause. Rồi khi tất cả đến cùng nhau và họ tạo ra cái nhân, rồi giờ cái nhân đó thì nó mới tạo ra được một cái quả đúng. So some vaccines they say it is now 90% good. Bây giờ là 90% là tốt. Some say 80% good. Một số người thì nói là 80% tốt. They could not find a complete cause. Still they're working, you see, no? Họ không tìm ra được một cái nhân đúng. Đấy chính là luật nhân quả. Cho nên Đức Phật thuyết một cách rất là khoa học từ cái quan điểm của tâm trí. Buddha captured complete nature of the mind of Đức Phật đã nắm bắt được toàn bộ tâm trí của từng chúng sinh một, bởi vì người đã nhận thức ra chính mình, nhận thức ra hoàn toàn. The mind is such a complex subject. Tâm thức nó là tâm trí là một cái gì rất phức tạp. Thầy luôn nói như vậy. Không ai có thể tìm được cái tâm trí từ máy móc cả. Dù cái máy đó nó có phức tạp đến đâu, nó cũng không thể nào thấy được tâm trí. Chỉ có thực hành tinh thần. Nhờ có thực hành tinh thần mới có thể hiểu được tâm trí, chứ không phải bằng
bằng những cái máy móc, bằng những cái vật chất mà có thể tìm hiểu được. Đấy không phải là niềm tin của Phật tử, mà đấy là bản chất thực tại. So that's why we call Buddha, who's totally realized this Đức Phật mind là người đã hoàn toàn chứng được cái tâm này. and taught from that state. Rồi người thuyết từ with trạng wisdom thái đó and compassion. bằng trí tuệ và sự bi mẫn. Buddha saw directly the cause of suffering. Người nhìn được trực And tiếp he cái nhân của explained khổ đau all about that. và người giải thích về toàn It's bộ. not a belief system. Đây không phải một hệ thống niềm It's the tin. reality check. Đây là bản chất, đây là chân lý Reality thực tại. approach. Đấy là một cái cách So tiếp we cận should thực tại. always understand this. Chúng ta cần phải luôn luôn hiểu cái điều như vậy. The scientists, Những nhà they khoa học, are really good. They are going the right direction. họ rất là But đúng, they have not họ fully đi đúng hướng, realized yet. nhưng mà họ vẫn chưa là They những have cái người long way to nhận go. chứng ngộ, cho nên còn rất nhiều con đường để phải đi. For Buddha's life story, you see, Cuộc đời của Đức Phật from a most luxurious lifestyle, từ một cái đời then he sống went vô to cùng xa retreat hoa, for 6 người đi years. nhập thất trong vòng Ascetic 6 life, năm, you see, trong cuộc sống meditated. khổ hạnh, người thiền. His meditation is like the space is called space-like meditation. Giống The như space thiền is infinite. về không gian. The space is infinite. And Bầu Buddha không achieved gian that thì state. vô biên. From that state, then Buddha attained Từ the cái enlightenment. trạng thái này thì Đức Phật đã đạt được giác So ngộ. we all have responsibility Chúng ta ai cũng có trách to nhiệm understand this and để hiểu practice this và thực and hành, maintain the Dharma teachings. rồi Not đã giúp cho not giáo as a pháp culture system. trường tồn. Đấy không phải là một cái văn hóa. It's the interest of the appreciation beings. Mà đây là điều tất cả từng Ourselves chúng sinh and mong all, mỏi, you see. bản thân mình và tất cả. So this, so I'm saying now that let's mention now the 12 interdependent link is just only in the human realm. Yes, 10 thập nhị nhân duyên chỉ có ở trong cõi nhân loại, còn cõi explain all the 12 interdependent. Còn cõi thiên và cõi súc sinh connected to the human realm. Chỉ có liên hệ cho cái cõi mother's birth. Cõi nhân loại. As other mentioned suffering in the hell realm, you can look at the suffering of the hell realm. Trong cái cõi địa ngục chúng ta nhìn vào khổ đau của cõi địa ngục, cõi ngạ quỷ nhìn vào khổ đau của cõi ngạ quỷ. Now, human realms, in the human realm, we have all the 6 realms of the suffering. Chúng ta có đầy đủ cái sự khổ đau của cả 6 nẻo. Sometimes physically we are so đôi khi thể xác chúng ta bị hành hạ. So like a hell realm. Giống như là ở trong địa ngục. In the human realm, you can see nowadays. Ngày nay chúng ta có thể nhìn thấy trong cõi starving to death. Những người mà bị suffering from the famine. Cho đến chết. Wars. It's like a hungry ghost, you see. Có những người đói khát đến chết và họ giống như là những cái con ngạ quỷ, và có những người thì ngu ngốc như là những cái con súc sinh. And we are such a jealous each other. Rồi chúng ta ghen tị lẫn với nhau, giống như là cõi thiên. Khi chúng ta đã có đời sống rất tốt như là ở trên cõi thiên rồi. You have good health, có sức khỏe tốt, nhà tốt. And good wife and husband. Có những người vợ chồng tốt. Sitting outside in ngồi ở bên ngoài. Such a umbrella. Có những cái ô che rất là tuyệt vời. Delicacy you have. Rồi, like a God realm. Giống như là ở trên cõi thiên vậy. Nhưng những điều này nó cũng không có thường hằng, mà rồi cuối cùng nó thay đổi và lại khổ đau. Trong cõi người, chúng ta có đầy đủ những cái khổ đau của 6 cõi. Chúng ta phải hiểu như vậy. Và điều này là Đức Long Thọ nói. So from this, now it makes sense. Rồi từ đó chúng ta thấy rằng là cái việc mình học và thực hành giáo pháp là có lý, có giá trị.
as I mentioned, we work so hard all out the rest of their life. Chúng ta làm việc Then khổ at the end of the cho day, đến cuối cùng của cuộc đời all mình. that effort, Rồi tất we cả worked, những nỗ lực mà chúng ta đã làm như become vậy meaningless. trở nên vô nghĩa. When we work, you see, Khi chúng even ta đi sometimes làm, we don't get breakfast because we are getting late. chúng ta không có So ăn I nổi pass bữa my sáng breakfast. bởi vì chúng ta sợ Sometimes đi I làm pass muộn. my lunch. Đôi khi chúng ta bỏ qua bữa ăn trưa của mình. If I don't work, Nếu như I'll con be, không làm, out of my job. con sẽ bị đuổi việc. So I have to risk a lot of things to keep my job. Con phải làm tất cả để giữ cái công việc của mình. To sometimes risk my health. Đôi khi còn phải nguy hiểm cả đến sức khỏe của mình. Nhưng rồi cuối cùng còn có được cái gì nào? We age and we ta die. già đi. But if we have studied, Còn practiced nếu như Dharma chúng ta học teachings, và thực hành giáo pháp, then you age with the dignity. còn già đi trong cái sự thanh tịnh, còn chết đi trong cái sự thanh tịnh. Chúng ta không có nỗi sợ hãi, chết đi cũng không có sợ hãi. Because we are touching to our Buddha nature. Bởi vì chúng ta đã chạm vào cái Phật tính của mình. Close your Buddha nature, chúng ta càng đến gần được Phật tính của mình, then less fear. Chúng ta sẽ có ít nỗi sợ hơn. Your absolute refuge. Đấy là nơi quy y tuyệt đối của con. Absolute refuge is the Buddha nature. Đấy chính là Phật tính, là nơi quy y tuyệt đối. Cho nên trong luận Phật tính nói là gì? Nơi quy y tuyệt đối của Đức Phật, đấy là Phật tính nằm ở trong con. Bởi vì chúng ta có cái sự phân biệt nhị nguyên, cho nên chúng ta nghĩ là Đức Phật là một cái gì ở bên ngoài, cho nên chúng ta cần phải có một Đức Phật thuyết pháp cho chúng ta. Slowly, that all is into you. Rồi tất cả vào trong chúng ta quán tưởng là bất cứ ai đều hòa tan vào trong mình, bởi vì chúng ta có Phật tính. We have to realize non-dualistic state. Chúng ta cần phải nhận ra trạng thái không phân biệt, đấy chính là tâm trí của mình. Make sense? So this first I'm saying very purpose of the Dharma study practice. Đầu tiên cái mục đích chúng ta học và thực hành giáo pháp của thế kỷ 21 này, chúng ta cần thuyết giảng như vậy. Connected each other. Khi mà cái thế giới tất cả đều có đều có liên hệ với nhau, chúng ta đều có những cái sự liên hệ với nhau và trở nên rất là gần gũi. Nhờ có Internet, nhờ có mối liên hệ khác nhau với nhau, nhờ những cái công nghệ, và chúng ta cần phải có cái trí tuệ để mà tiếp cận với tất cả. And this is a direct, realistic way. Và đấy là cái cách thực tế trực tiếp nhất. So we have to understand chúng ta phải hiểu thuyết giảng Đức Phật. Đấy không phải là một văn hóa hay là một hệ thống niềm tin, mà đó là chân lý cho tất cả, cho vô lượng. Nhưng chúng ta cần có trí tuệ để mà chúng ta phát đi cái thông điệp, chúng ta có thể chia sẻ với tất cả mọi người, rồi chúng ta có thể giúp đỡ được tất cả mọi người. Thuyết giảng của Đức Phật mới có thể trường tồn được. Vì đấy sẽ là cái sự quan tâm của tất cả mọi người. So I think these two verses are so important that I try to explain. Thầy cố giải thích hai khổ. There's so much also more. Vẫn còn có nhiều điều sâu sắc hơn. Thầy chỉ chạm vào được cái phần rất là ngắn gọn thôi, bởi vì cái tâm trí của thầy nó rất là hạn chế so với cả Tổ KHৰীষ্টIN NGUYện, trí tuệ của Tổ KHৰীষ্টIN NGUYện đã làm được Đức Phật.
Lord Jesus could directly reach the Buddhas, how Buddha taught, and Tổ Buddha's enlightenment. đã trực He tiếp chạm được kind tới những thuyết giảng của Đức Phật communicated with us. và But người we also need a wisdom thuyết lại how cho to chúng capture ta, that. và chúng ta cần phải có một cái trí tuệ làm sao để mà có nắm bắt được như vậy. We need our good teachers to Chúng communicate this ta way, cần có một cái vị so thầy it lớn can become để có thể available for thuyết giảng cho everybody. chúng ta, thì chúng ta có thể tất cả mọi người đều mới có thể có lợi lạc, To free from the samsara, thoát there's no khỏi cái other. luân hồi này. This right way, how to cease to exist the cause of suffering. Đấy là cái cách nhìn How to develop làm sao cause thấy for được peace and happiness. cái nhân của khổ đau, nhân của hạnh phúc và yên So bình Buddha một said cách that trực right tiếp. at the beginning, Đức avoid Phật đã thuyết all ngay the từ đầu unwholesome thoughts and deeds. là Engage all the loại wholesome bỏ tất thoughts cả những hành động and bất thiện deeds, lành và kết vào những hành động thoroughly thiện tame lành, your mind. rồi hàng phục This tâm is trí Buddha's mình. teaching. Đấy là thuyết giảng của Đức Phật. So it kind of discards all the others, what you say, culture systems. Và như vậy đối với những cái hệ thống văn hóa thì tenet systems. Hay là những cái hệ thống. But mind is, as a mission, mind is such a profound. There are so many steps we should take. Nó rất là sâu sắc, chúng ta phải đi qua những cái từng bước. Nó không chỉ có nói là tính không, hay nó chỉ nói là chúng ta phải có đầy đủ những cái thông tin, rồi làm sao chúng ta có thể vén mở được. Và chính vậy, nó nói rằng là cái kết nối hay là duyên khởi nó rất là phức tạp, có duyên khởi bên trong, duyên khởi bên ngoài, duyên khởi mặt, duyên khởi tuyệt đối. Tất cả những thuyết giảng của Kinh Cương Thừa ta đã nắm bắt được. Gap, và between meditation and non-meditation. Không có cái sự khác biệt giữa thiền và sau thiền, người đã siêu vượt qua được. You say fill the gap. No, he took, he transcended all the gap within in the equipoise state of the meditative trong state. cái trạng thái thiền định thì người đã siêu vượt qua và người đã thuyết giảng. So please reflect this. Chúng ta cần phải quán chiếu. Next week then we'll complete. Rồi thì tuần này chúng ta còn 5 khổ nữa, tuần sau để đi qua. First, these two need to be understood so well. 2 cái khổ đầu tiên phải hiểu rất là tốt, thì những cái phần sau chúng ta mới có thể hiểu được. Còn nếu không thì sẽ rất là khó. Do you have any questions? Có ai có câu hỏi gì không ạ? I have a question. Yes, who? I'll go ahead. Go ahead. Okay, we have the Buddha nature within our minds. Is this Buddha nature itself already fully awakened, Dharmakaya, or is it like, is there something in my mind which is fully awakened right now and I just don't realize it? Is that how it works? Do you realize? Anh ấy đang hỏi I don't have the realization. I have limited realization. Anh ấy hỏi là liệu cái Phật tính ở bên trong anh ấy là nó nằm trong tâm trí anh ấy hay là nó đã tỉnh thức rồi. Thầy bảo rằng là liệu anh đã chứng nhận, anh đã nhận được ra được cái Phật tính của mình chưa, thì anh bảo chưa. Can I ask a question? Cái cách mình cần phải làm để nhận ra được. Yeah, go ahead, Alex. Okay. So I just want to go back to basics, saying self does not exist. For example, there is always like awareness, observing thoughts, feelings, perceptions. Of even saying I don't exist, there is always awareness observing that. And
And for example, when I wake up from dream, I'm observing I woke up from dream. And even if I turn back to that awareness, obviously I cannot find it. I cannot touch it, but there is always still this observer of even of thoughts, feelings, perceptions. So it's always there. So I'm kind of a little bit confused. What does it mean self does not exist? That's what's called confusion. Yes. Khi trong mơ thì anh ấy thấy rằng là mọi thứ như vậy, khi tỉnh dậy rồi thì tại sao vẫn thấy là cái giấc mơ nó vẫn như thực, thì thầy ở đấy mới gọi là cái sự mê muội lầm lẫn là như vậy. Chính là cái sự lầm lẫn mê muội nó nằm ở đấy. You as I mentioned, everything is interdependent. Vạn hữu thì đều là trong cái một sự hệ với lẫn nhau. That feeling comes from many causes and conditions. Những cái cảm giác mà anh có được trong mơ thì nó đến bởi rất nhiều nhân và duyên. Okay. When you drink a cup of tea, khi it's not just a cup of tea. Cái cốc chè không chỉ có cốc chè không. It created. Mà được làm bởi. With many causes and conditions. Rất nhiều nhân và duyên khác. If you investigate, nếu như mà phân tích all ra of this, tất cả, then you cannot find sẽ không thể nào tìm thấy được entity. một cái thực thể nào tồn tại độc lập được cả. Right, but I'm still observing. Now, just you know, that cup of the tea is selflessness. Và cái cốc chè đó it nó depends vô ngã, on many causes and conditions. Mà nó tập hợp bởi nhiều nhân duyên. So you are experiencing of the drinking cup of tea. Nếu mà con có trải nghiệm về cái cốc chè mà không phải con trải nghiệm về cái ngã, mà bởi vì con trải nghiệm bởi cái ngã của cái cốc chè đó, mà bởi vì con trải nghiệm là bởi vì tất cả những nhiều nhân và duyên hợp lại. Self does not exist. As I'm saying self does not exist, I'm observing me saying self does not exist. As I'm observing cup made of causes and conditions, I'm still observing someone saying this. There is always this observer there, no matter if I'm talking to you or asking questions. The observer is still there. Obviously, I cannot find the observer, but the observer, yeah. So that's what I mean, interdependent. You have to understand the interdependent philosophy well. If there's no object, there's no observer. Vẫn thấy rằng là có there's something is there, you're observing. Và một người đang hỏi thầy, thì thầy bảo như vậy if là anh cần phải học về duyên khởi rất nhiều. Chả có cái gì để chẳng có ai ở đấy để quan sát cả. Just look at your nose. You see. Nose, that your nose is within you. You have the nose, but if you observe your nose, you cannot find your nose. Con có một but cái still mũi. You have the nose. Cái mũi đó con nghĩ là nó tồn tại, nhưng khi con quan sát về cái mũi thì cái mũi đó nó không thực tồn tại trong con. But it's not saying that I understand the actual nose is not there, but you also mentioned pure awareness wisdom is there. So does that mean it doesn't exist? And you said if I'm free from grasping to self, so who is that I? I'm not saying there is I should be observed, and there is like observer and observed, but just I is just in it aware, just like aware is still kind of I guess yeah, I'm confused. Yes, you're confused. Sau khi một hồi anh này anh hỏi một hồi thì chính bản thân anh cũng cảm thấy rằng là anh ấy lẫn lung tung là liệu có cái ngã hay không có ngã, bởi vì anh nói rằng là vô ngã nhưng mà lại cuối cùng nó thành có ngã.
Yeah. Yeah, meditate more. Not Cần just, phải thiền nhiều you cannot hơn. find all the solution. Sẽ không through tìm thấy just được tất cả few những cái words, giải pháp. few kind of say, hearing. You have to practice for days and months and years. Phải thực hành ngày qua ngày, tháng qua tháng, năm qua năm. You practice under good guidance with good teacher. Phải thực hành với một người and thầy get tốt. The right instruction. Và nhận được những chỉ follow dẫn the đúng path. đắn. And then rồi đi theo con definitely đường. you'll get the message. Thì anh mới nhận được thông điệp. Until Okay, then, thank you, Khenchen. Yeah, until then we are confused. Yes. Chúng ta ai cũng đều mê muội lầm lẫn cả. Can people hear me? Yes. Well. Okay. I thought maybe his confusion was Karen, yeah, Jackson, yes. Yeah. I thought Alex's confusion could be in misinterpreting a sense of selflessness with a loss of individuality. Like when I know the Buddhist texts write that an individual has awareness. It's not just that there simply is awareness. Yes. And then, but selflessness is a different, as you like you described here. So. Yes. As you mentioned, confusion. Yes, stubbornness. Yes, stubbornness is what it means. Chị nói về cái sự nhận thức và cái as vô mentioned, you ngã. are so ingrained Thầy nói within rằng the là confusion, cái sự bướng bỉnh and nó very difficult to bắt dễ uncover that. Ở trong Because it's chúng so ta, stubborn. Yes. bởi vì nó rất là bướng bỉnh nên rất là khó để mà chúng ta có thể vén mở ra được. We are so kind of our habit is totally kind of deeply rooted. Những cái thói quen difficult tập to khí get của chúng that ta out. nó quá Yes. dày, chúng So ta rất là as I khó mentioned, để mà we thoát need ra a được. lot of practice meditations. Yes. It's Chúng not ta just phải some thực hành solution. thiền. Đấy không chỉ there là are một cái very giải pháp nào few khác can get cả. out of this Cho delusion. nên thầy mới samsara. nói rằng là có rất là ít người có thể thoát ra được khỏi cái luân hồi này. Isn't it right that we speak of the individual, or the Buddhists speak of the individual that doesn't exist from its own end? As I mentioned, it's interdependent. It's interconnected. All are so interconnected, interdependent. If there's no one, or that one is because of the many. Và tất The cả many không are chỉ một, collection of one. một. So there's neither one nor many. So all is Là cái what tập we are hợp talking của about. tất We cả. are talking Cho about nên in the dualistic state. chúng ta nằm trong cái sự phân biệt nhị nguyên. Rinpoche, are there iconical representations for each of the 7 towers like there are for the 21 towers? Yes. 7 Tara. Anh ấy đang hỏi là 7 mẹ hiền Tara có phải là đại diện cho 21 bà Tara không? Your 7 mental confusion. 7 cái mẹ hiền Tara là 7 cái phiền não tinh thần của chúng ta, đại diện cho 7 cái phiền não tinh thần của chúng ta. And the 7 mental confusions, can we find that in the enumeration that was accompanied in the Jewel Ornament of Liberation? Trong pháp bảo của sự tại tháp có không? You have to understand from there are 7 walls, so to purify 7 walls outer. Có 7 cái pháp bên ngoài để chúng ta phải tịnh hóa. Mental afflictions. Rồi 6 cái phiền não tinh thần. So to purify these 6 mental afflictions. Tịnh hóa được 6 cái phiền não tinh thần. 6 or 7, 7 mental afflictions. 7 phiền não tinh thần. 7 how to say these 7 taras, just a thought as a representation of the purification of our mind. Thì 7 mẹ hiền Tara đại diện cho sự But tịnh hóa first, tinh don't thần worry của about chúng those ta. things. Just look at your mind and purify. Đầu tiên chúng ta nhìn vào tâm trí của mình và tịnh hóa. What kind of mental affliction you have? Look at your Phiền não tinh mind thần nào and mà then chúng ta có purify. trong tâm và tịnh hóa đi.
Okay. Thank you. You can understand that more. Yes. Khenchen, I have a quick question. Yeah, yeah. Thank you. In opening the treasure, it talks after teaching or learning from Pagmodrupa, Jigten Sumgun goes to Lopon Surungpa. It's the Vajrayogini teachings. Is that where he learned Chud? No, this teaching itself is Chud, okay? Anh này đang hỏi đây What có Chud? phải What means Chud? thuyết giảng của này là có phải là chốt không, thì thầy bảo họ Accumulation of merit. The practice is Damaru and Jobu and Damaru, Tibu, those are Chud? All those. Thầy mới hỏi thế nào là chốt thì anh bảo là để chơi trống và chơi chuông. Confusion. Thầy bảo đấy lại là một cái sự lầm lẫn mê muội tiếp. Then they are Chud, you know. Chud means cut. Chốt có nghĩa là cắt. But I asked because the practice that I have, that I do, is from Jigten Sumgun, and I was just wondering if that was a connection. No, all the teachings are basically a Chud. These all Tất teachings cả are những mind thuyết training. giảng thì đều nói đều là chốt. Lojong, if you heard of Lojong, mind Nếu như training, mà and là this is chúng ta mind thực hành training, thuyết giảng, đây chính là lô trong thực hành về rèn tâm. Yes, this is Chud to cut Nếu out như đây delusions. nói là chốt thì đây cũng là chốt, bởi vì nó cắt bỏ những cái phiền não. Okay. Dear Rinpoche, can I ask the question? Yes. Yeah, I'm sorry I come a little bit late because I late. the time. Yeah. So, but I want to have a question different from the Tara teaching. Is it okay? Yes. Yeah, go ahead. Yeah. So from a dualistic point of view, I mean from the conventional point of view, there is the Buddha Amitabha Pure Land. But from ultimate perspective, from non-dual mind, can you explain to us where we can say that there is a pure land, or we can say that there is no pure land? I mean, from ultimate perspective, what can you explain to us where there is the Amitabha Pure Land? Đây chị muốn hỏi là nếu mà trong cái nói rằng là trong cái trạng thái không phân biệt nhị nguyên thì liệu có tịnh độ của Đức Phật A Di Đà hay không? Thì thầy nói rằng là Đức Phật cõi tịnh độ Đức Phật A Di Đà chính ở trong chúng ta. Khi mà chúng ta tịnh hóa được như thế nọ như thế kia, khi tâm trí chúng ta đã tịnh hóa rồi, thì chính khi tịnh hóa chúng ta tịnh hóa rồi thì đấy chính là cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà. Is the pure land the land of the Sambhogakaya? Chị này chị lại hỏi là nếu mà có tịnh độ đây có phải là báo thân của Đức Phật không? Depend to the practitioner. Thầy bảo tùy vào hành giả thực hành. Just for beginners. Cho những người mới bắt đầu. Nirmanakaya Pure Land. Thì đấy thì gọi là có tịnh độ ở hóa thân. Thế còn ở những địa khác thì là báo thân. And then Dhammakaya is within you. Thế còn pháp thân thì ở trong chính chúng ta. So from the ultimate perspective, can we say that there is the pure land, or we cannot say that there is a pure land? Because if we say that there is the pure land, then it's like from dualistic point of view, right? Yes. So when so from ultimate, I mean when the from Buddha, when Buddha eyes, under the Buddha eyes, then there would be no pure land, right? Can we say that no, or yes or no, or we cannot say yes or no? It's non-duality. Đây là yes, thầy no, no. Em vẫn cố hỏi là liệu là có hay là không, thì thầy bảo đấy là trạng thái không phân biệt nhị nguyên. So actually we have to how to say, see it from the middle way, right? We cannot say that it's yes, or we cannot say that it's no, because from ultimate perspective is the middle way, is different, right? Nếu mà đã nói là ở trạng thái tuyệt đối thì sẽ không có mà cũng sẽ chả có không. It's beyond expression.
Thầy nói đúng đấy. Thầy bảo nó vượt qua mọi sự diễn Rinpoche, tả. I have another one more question. Because Milarepa Milarepa said that he cannot see, he do not see the sentient being. He see all he sees the Buddha. He do not see consciousness. He see the primordial wisdom. So when you attain the enlightenment, you will not see any sentient being anymore. I mean, you will see everyone is Buddha, right? So that means that the samsara is empty when you attain enlightenment, right? That's right. Yes, yes. So from the I mean when, for example, the Buddha will see all the beings as the Buddha. So there is no real how to say, no sentient being, right? Only No, Buddha is a sentient being. Đức Phật thì cũng sẽ là chúng sinh. Enlightened sentient beings. Những chúng sinh giác ngộ. But I mean, because when you get enlightenment, there is no sentient being to get benefit, to get compassion from. So I mean, under the Buddha eyes, there is no sentient beings. So how the world, I mean, how the Buddha still appear to benefit sentient beings? How the compassion still, appear to benefit sentient beings? Because under Buddha eyes, there is no sentient being. In a Buddha's eye, every sentient beings are enlightened. Chúng sinh trong cái trạng thái tuyệt đối, nhưng mà thầy nói đấy là trạng thái khi mà chúng sinh, đấy là toàn chúng sinh giác ngộ. Sentient beings have not revealed. Nhưng bởi vì chúng sinh chưa vén mở được giác ngộ, Buddha gives teaching, cho nên Đức Phật thuyết giảng to uncover để the vén mở enlightenment. Giác ngộ. That's how Buddha taught the teachings. Và chính vì vậy tại sao Đức Phật thuyết pháp? So don't think one-sided. Thầy nói là đừng nghĩ về một phía. Vì bạn này bạn nói, em cũng bản thân em cũng không biết dịch như thế nào, bởi vì nghe nó cũng hoàn toàn là nó về một phía nhiều quá. Okay. Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Yeah, no, that's good. So please practice Dhamma, okay? Yes. Thầy bảo hãy thực hành giáo pháp đi. Dear Lama. Yes, Mr. Martin. I have many questions. Sure, you have a lot of questions. Yes, sorry about it. Yes. First, about alaya. Is alaya is one for all beings? It's or just yes, it's a question. Is alaya is one for all sentient beings? Alaya is all sentient beings. They have their own alayas. Có alaya thức không thì thầy nói alaya thức cho tất cả chúng sinh. Every sentient beings have personal alaya, or it's one like one, I don't know, something. Anh ấy hỏi rằng là liệu alaya thức cho tất cả chúng sinh sẽ giống như nhau hay là unseparated một cái alaya and thức include all beings. Và bao gồm tất cả chúng sinh. From the point of view of ultimate or relative. Thầy đang hỏi là hỏi câu hỏi đó trên quan điểm tuyệt đối hay là quan điểm tương đối. Both. Okay, next question. Is it possible? Confusion. Thầy đang bảo là sự lầm là mê muội. But is it possible to confuse alaya with a dharmakaya in our practice? Liệu có thể alaya experience? giữa pháp thân và
Alaya thức được không? Experience what? Thầy đã hỏi Experience of trải nghiệm Alaya Alaya to thức nó là cái confuse gì? with Dharmakaya. Yes. What is the difference? Wow. That's what it's called, confusion. Yes. Anh hỏi sự I think these are khác biệt giữa Alaya impractical thức questions. And also there's no any benefit about the question about your question. Thầy bảo chả có lợi lạc gì với cái câu hỏi của anh ấy cả. What you need is you just need to sit and practice the Dharma, Là ngồi xuống và thực hành then đi. will come slowly. Rồi dần dần mọi thứ nó sẽ tới. Okay, but after realization, if a practitioner get it, and after his body die, he's not exist anymore. Where? And he don't have body anymore, samsaric body, and no personal existence anymore. How you know? You told it that we have a body because our confusion and alaya, confused impressions, yes, and yes. Did I understand right or no? Okay, it's difficult to formulate my question. Okay. It's very difficult to formulate your questions. Yes. Because you are asking from the confusion state. Yes. Okay. But all questions are going from this confusion state. Yes. Okay. Some less than others more. Okay. Khenchen? Yes. I have a question with regard to the last talk you gave about being in the head, and it gets like tough and there's a lot of outlets, but being in the body and being in the heart, it's real spacious. I've been practicing that, but sometimes it still gets I don't actually, the confusion again, I don't know how to keep on including. It's like I get too zoned in onto being in the, being down here energetically instead of being up here, and then I become afraid of the brain, which I have because of the ungrounded feeling I get. Yes. So how should I think about being in the heart and in the body in my day-to-day experience? Like right now, I'm kind of feeling shaky talking about it, but. That you see, anh ấy có một cái cảm what I giác was lúc saying thiền, is that cho nên là anh sợ anh thấy run the lên. brain is like our office. Just giving example, Coi như là and the heart is like our home. Cái tâm như là nhà và when you are in the office, cái tim là như là nhà và cái tâm trí của mình là như là cái văn phòng. And the communication, all doing things, all these things. Ở văn phòng thì rất là bận rộn với cả mọi thứ. Khi về nhà, home, then you're more relaxed. thì chúng ta sẽ buông xả hơn. These are just giving example. Đấy là một cái ví dụ thầy đưa ra thôi. Khi mà chúng ta, tâm trí của chúng ta nó sẽ giảm thiểu xuống, nó sẽ trầm xuống, thì chúng ta sẽ thấy buông xả nhiều hơn. Còn khi mà chúng ta, một cái tâm trí của chúng ta nó bị như kiểu ở cái trạng thái kích động lên, thì chúng ta sẽ thấy ít có sự yên ổn hơn. Vì vậy cần phải có sự hiểu. Mental activities, thoughts, tất cả những cái hoạt động tinh thần, những cái niệm, tất cả nó chỉ những cái bọt nước thôi. Nó đến, nó đi, nó đến, nó đi, nó đến, nó đi. Còn nếu không thì sẽ điên loạn mất. Chính vì vậy cần phải như một hành giả thực hành pháp, làm sao để cho cái tâm trí của mình nó yên xuống. Thiền một chút, thực hành Bồ Đề Tâm, và Bồ Đề Tâm thì sẽ làm cho tâm trí và tim của mình nó sẽ buông xả được nhiều hơn. Thank you. Yeah. Can I ask more?
Yes, what is your question now? From your confusion. Yes, I'm full of confusions. Yes. What's the difference between Tara, Dakini, and Yum of Buddha partners? Just all synonyms. Okay. And okay. Next question is about interdependence. Yes, if we are talking about cause and effect interdependent, we, you know, it's like we perceive that cause is now and effect after that. It's future. Interdependence of cause and effect. It's like a future are independent of. I don't know. It's like a future exist now. It's what like, do you think? I think yes. That's called, it's called confused. Yeah. Thầy luôn nói là anh này anh hỏi tất cả các câu hỏi đều ở trong cái trạng thái mê muội lầm lẫn. Of course, independent of future, it's how it will be. Oh. Okay, maybe I need to meditate more. Meditate more. You have to practice a little more. Don't confuse so much. Your confusion makes many people confused. Rinpoche, can I ask one more question? Yes. So when we talk about the nature of mind is empty and clarity, the union of empty and clarity, and then when we talk like the nature of mind is like a space. So in order to be not falling into the extreme of the eternalism and nihilism, is it mean that the space is also, we also have to analyze that the space is also empty nature and it's also not eternalism, as well as it's, I mean, usually people will be cling to the idea that the space will be like there forever. I mean, the space is there, so there is no concept of the time, things like that. So it's more towards the eternalism. So in that case, we also have to know that the space is also empty, right? So it's not eternalism. Here, eternalism means làm sao để không rơi vào trạng thái hư không và cũng không rơi vào cái trạng thái gọi là cố hữu quá, rơi vào cái trạng thái cố hữu quá, tức là bạn thầy nói rằng là so you have to cut this two cả hai cái thái cực đều phải cắt đi tất cả những cái niệm phân biệt nhị nguyên. Và như vậy thì gọi là duyên khởi. Bởi vì bạn này bạn hỏi có nhiều cái nó không được rõ ràng, bởi vì trong cái trạng thái mà khi mà thầy giảng mình học với thầy lâu rồi thì mình sẽ hiểu hơn. Because of the many causes condition manifest, and because of that there's the effect. So that effect is not independent. So like this all are interdependent, interconnected nature. Bởi vì tất cả đều có mối liên hệ và đều là duyên khởi với nhau. So our dualistic mind as well in that nature. Dualistic mind means confused mind. We are confused in the duality. So that's how we have to purify it. Dualistic mind. Purify, need to relax, you have to understand the interdependent nature. And there's nothing to attach to, there's nothing to hate. All just manifestation. Tất cả chỉ là sự thể hiện. Chúng ta cần phải biết làm sao để buông lỏng cái tâm trí của mình. Yes, but I mean the concept of the space, the concept of the
the emptiness is also because usually the master usually say that when you realize the nature of the mind, although the mind is beyond expression, but the Buddha still need to describe it for us to have a path to practice. So the Buddha said that the mind is like the space. And with clarity, so is the union of the emptiness and clarity, and the mind is like space. So, but because for the space, we still have to. I mean, because now obviously I'm not realized, so I just approach into how to say the analytical point of view. So when we talk about the nature of the mind, is the union of the emptiness and the clarity, and is like the space like nature. So the space is also not eternalism, right? The space is empty. So it's not there. I mean, the Dhammakaya is not eternalism. The Dhammakaya is we cannot say the Dhammakaya is there, right? We cannot say that, right? Otherwise, if we say that the Dhammakaya is there, then we fall into the eternalism. Yeah, you can get some understanding. Nói rằng bạn có Have thể you read the book Dual Ornament of Liberation? Về đọc pháp bảo của sự giải thoát đi. You read the chapter 20. Đọc chương 20. Yeah, okay. It's a Buddhahood. Đấy là nói về quả Buddhahood Phật. there describes very precisely, rất là chính very xác, nicely, not too long, just short. rất là đẹp và rất là ngắn. 7 topics. Chỉ có 7 cái niệm. Read it, you can understand thì sẽ hiểu how Buddhahood is about. Okay. Thế nào là quả vị Phật? What you're talking about. Okay, thank you, Rinpoche. Chapter 20, right? Yeah, chapter 20, yes. Yeah, thank you, Rinpoche. Okay. Okay, thank you, Rinpoche. Thank you so much. You want to just please say some dedication prayers? Yeah. Thank you, Rinpoche. Thank you. By this virtue, may we achieve omniscience. By defeating all enemies, confusion, may all who travel on the waves of birth, old age, sickness, and death cross the ocean of samsara. May every being aligned with disease be freed at once from every malady. May all sickness that afflicts the living be instantly and permanently healed. Bodhicitta, the excellent and precious mind, there is unborn, may it rise. When born, may it not decline, but ever increase higher and higher. We pray that the Lama may have good health. We pray that the Lama may have long life. We pray that your Dharma activities spread far and wide. We pray that I may not be separated from you. As Manjushri, the warrior, realized the ultimate state, and as did Samantabhadra, we will follow in their path and fully dedicate all merit for all sentient beings. By the blessing of the Buddhas, we attain the three kayas. By the blessing of the truth and the unchanging Dharma as such, by the blessing of the indivisible Sangha order, may the merit we share bear fruit. By the virtues collected in the three times, by myself and all being in samsara and nirvana, and by the innate root of virtue, may we and all sentient beings quickly attain unsurpassed, perfect, complete, precious enlightenment. May the teachings of the great Trigumparanashi, whose omniscient Lord of Dharma, Master of Interdependence, continue and increase through study, practice, contemplation, and meditation until the end of samsara. Thank you.
Thank you, Rinpoche. Thank you so much. Thank you, Rinpoche. Please take care. The profound teaching. Thank you. Yes. Thank you Thank you, Lama. Thank you so much, Khenchen, for the precious Thank you, Set up Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Thank you, Alama. Thank you. Thank you, Khenchen. Thank you, Rinpoche. Don't forget, next time join the Khenchen was teaching. Okay? Thank you. Yeah.